Kịch Trung Review kính chào quý vị. Đây là đâu? Chẳng phải mình đã độ kiếp thất bại rồi sao? Đồng chí Ninh Ngọc, chúng tôi đến để thông báo với đồng chí. Thông của đồng chí là Lâm Phục Sinh, vốn là một thường dân có phẩm đức cao thượng. Trong trận dịch bệnh vừa qua, đã anh dũng hy sinh vì cứu người. Con trai tôi ơi! Lâm Phục Sinh, Ninh Ngọc. Đây chẳng phải là cuốn tiểu thuyết ngôn tình cẩu huyết mà mình từng đọc lúc tu luyện cho đỡ chán sao? Mình xuyên không vào sách rồi. Đáng ghét thật. Pháp lực cũng mất sạch rồi. Bản tôn đây tu hành cả ngàn năm, là thần thú tỳ hưu thượng cổ. Vậy mà giờ lại thành một đứa ăn mày đi xin ăn. Tiếng gì vậy? Là con bé đó đang nói chuyện sao? Nhưng nó đâu có mở miệng. Chẳng lẽ những gì ta nghe được chính là tiếng lòng của nó? Không, sao có thể như vậy được? Chắc là do mình quá đau buồn rồi, chắc là hoa mắt rồi. Đây là Vân Nương. Chồng cô ấy là đồng chí Lâm Phục Sinh, bạn thân nhất của tôi. Lần này anh ấy cũng đã hy sinh rồi. Hai mẹ con cô ấy chẳng biết phải nương tựa vào ai, nên tôi đã đưa họ theo cùng. Thật đáng thương. Tiểu Ngọc, ai là chúng ta cứ để hai mẹ con họ ở lại sống cùng đi. Cô dù sao cũng là đại tiểu thư nhà giàu nhất vùng, của hồi môn lại hậu hĩnh. Nuôi thêm hai người nữa cũng chẳng thành vấn đề gì cả. Tiểu thư xui xẻo này chắc vẫn chưa biết nhỉ. Gã chồng tồi của cô ta thực ra, cái người gọi là bạn thân kia chính là tiểu tam của hắn. Còn đứa trẻ kia cũng là con riêng của bọn họ. Hắn và mẹ ruột của đứa bé đã hợp mưu dựng lên vở kịch này. Thực chất chỉ là để bòn rút của hồi môn của cô ta, rồi bắt cô ta phải hầu hạ mình, tiểu tam và đứa trẻ. Cái gì? Phục Sinh có tiểu tam? Cái gì? Phục Sinh có tiểu tam? Quá đáng hơn là đợi đến khi đại tiểu thư nuôi đứa trẻ khôn lớn, gã đàn ông tồi đó liền cấu kết với tiểu tam, khiến cô ấy tàn phế rồi giam cầm để uy hiếp nhà họ Ninh. Cuối cùng người nhà họ Ninh vì muốn bảo vệ cô ấy mà bị gã đàn ông đó thảm sát cả nhà, tuyệt tự tuyệt tôn. Không, sao cô ấy lại phản ứng như vậy? Chẳng lẽ cô ấy không muốn? Đa tạ lòng tốt của bác. Nhưng Vân Nương hiểu rõ, trong thời buổi này nuôi thêm hai miệng ăn khó khăn đến nhường nào. Vân Nương không dám làm phiền chị. Cứ để mẹ con tôi tự sinh tự diệt đi. Tiểu Hổ, chúng ta đi thôi. Đứa trẻ đáng thương quá. Vì tiếng lòng của người chẳng quen biết lại đuổi hai mẹ con quá phụ tội nghiệp ra khỏi cửa. Mình làm vậy có thực sự đúng không? Còn biết dùng cái lạc mềm buộc chặt nữa cơ à? Chắc là Lâm Phục Sinh biết đại tiểu thư mềm lòng nên mới dạy các người nói thế đúng không? Đại tiểu thư đừng để bọn họ lừa. Chồng cô không hề có người thứ ba đâu. Anh ta bây giờ vẫn gì không yên tâm về hai mẹ con đó, nên đang trốn ở đống cỏ bên cạnh lén nhìn đấy. Mẹ ơi, nhà mình từ bao giờ lại có đống cỏ này thế? Đây là nhà hàng xóm cắt cỏ, không có chỗ để nên mới chất trước cửa nhà mình đấy. Con tuyệt đối đừng đụng vào, kẻo làm mất lòng hàng xóm. Không cho đụng vào, quả nhiên là có vấn đề. Bây giờ là mùa xuân, cắt cỏ kiểu gì chứ? Con thấy trong này chắc chắn là đang giấu cái gì đó. Chắc là thứ gì đó không sạch sẽ rồi. Không xong rồi. Vân Nương ngất xỉu rồi. Con đừng lo đống rơm đó nữa, mau qua đây xem đi. Vậy sao? Tiêu rồi. Lần này để tên tra nam đó thoát mất rồi. Vậy thì vừa hay ta dỡ đống rơm này làm giường cho cô ta nằm. Không hổ danh là đại tiểu thư, ra tay thật tàn nhẫn. Ta thích. Cô đang làm cái gì vậy? Cô có biết trong này là cái gì? Trong này dù sao cũng là cỏ người ta đã cắt sẵn mà. Cỏ đã cắt sẵn, sao lại có thể chảy máu được? Xem ra những gì người ăn xin kia nói đều là thật. Lâm Phục Sinh đang trốn trong đống cỏ này.
Đây chính là người đàn ông mà ngày trước ta đã bất chấp sự ngăn cản của cha ta để lấy cho bằng được. Giờ lại bị đâm ra nông nỗi này, vậy mà chẳng hé nửa lời, sâu nặng tình nghĩa nhỉ. Để xem anh có thể kiên trì được đến bao giờ. Đời này Ninh Ngọc ta ghét nhất là bị người ta lợi dụng. Đã dám dùng đống rơm này để chiếm đất của tôi, thì tôi sẽ châm lửa đốt sạch nó. Người đàn bà mất trí này. Đồng chí Ninh Ngọc, cô đang làm gì vậy? Thời tiết này mà đốt đống rơm rất dễ gây hỏa hoạn đấy. Chúng tôi hiểu cho cô nỗi đau mất chồng, nhưng cô cũng không thể làm chuyện dại dột chứ. Ai chiến sĩ này chắc cũng bị Lâm Phục Sinh lừa rồi. Tôi không thể nào ra tay ngay trước mặt họ được. Lần này coi như hắn gặp may. Tiểu Ngọc, rốt cuộc hôm nay cô bị làm sao vậy? Chẳng lẽ vì không muốn nhận Vân Nương và Tiểu Hổ nên cô cố tình giả khùng sao? Nhưng Phục Sinh là một thường dân, mà cũng đã anh dũng hy sinh để cứu người. Chẳng lẽ cô đến vợ và con của bạn thân chồng con mà con cũng không dung thứ được sao? Chẳng phải bình thường con rất nhân từ sao? Không sao đâu. Thì dâu không chấp nhận con cũng là chuyện thường tình thôi. Cô ta thật nhẫn tâm quá. Phải đó, tiểu thư nhà tư bản này đúng là không có lương tâm. Không sao đâu Vân Nương, cô ấy không nuôi thì tôi nuôi. Bà già này dù có phải liều mạng cũng tuyệt đối không để con của bạn thân đã khuất phải chịu đói. Định dùng đạo đức để ép buộc tôi sao? Thôi được, nhân tiện tương kế tự kế, giữ hai mẹ con họ ngay dưới tầm mắt mình cũng yên tâm hơn. Ai nói tôi không nuôi? Vân Nương, Tiểu Hổ, hai người ở lại đi. Đại tiểu thư vẫn còn hồ đồ quá. Nhưng như mẹ đã nói, con là người rất lương thiện, cho nên không chỉ hai người họ, cả đứa nhỏ đằng kia nữa con cũng sẽ nuôi tất. Tôi, đúng vậy, chính là cô. Người này dường như biết rõ mọi chuyện về tôi. Tuy không biết lai lịch cô ấy ra sao, nhưng giữ bên mình vẫn thấy an tâm hơn. Con tốn tiền nuôi một cục nợ như vậy, để làm gì chứ? Sao nào? Mạng của mẹ con họ là mạng người, thì mạng của người ta không phải là mạng người sao? Này cô bé, còn không mau qua đây. Ta đưa cô vào nhà rửa mặt mũi, rồi thay bộ y phục khác. Bản tôn tuy là thần thú cao quý, nhưng nay thần hồn bị tổn hại, cần tiền để tu bổ. Thay vì làm thú cưng, chi bằng đi theo đại tiểu thư. Nhìn cô ta là biết giàu rồi. Đến rồi, đến rồi. Con ơi. Phục Sinh, con không sao chứ? Con không sao. Cô ta không đâm trúng chỗ hiểm của con thì là hơi đau một chút. Con chịu được. Vì em và Tiểu Hổ, anh đã phải chịu khổ rồi. Ninh Ngọc đó đúng là một người mất trí. Chẳng trách anh Phục Sinh lại không coi trọng cô ta. Nếu không phải vì tiền của cô ta, thì sao anh lại phải kết hôn với cái loại tiểu thư tư bản đầy mùi tiền này chứ? Chuyện ngày hôm nay, Lâm Phục Sinh tôi ghi nhớ rồi. Cứ đợi đấy. Tôi sẽ khiến cả nhà cô ta tán gia bại sản. Đến lúc đó, tôi nhất định sẽ khiến cô ta đau đớn sống không bằng chết. Ta chỉ kịp đun một chậu nước nóng. Nếu cô không chê thì tắm cùng ta đi. Cũng không biết cô gái này rốt cuộc lai lịch thế nào, phải giao dịch với cô ta ra sao đây? Cô ta đến cả vận mệnh của ta cũng dự đoán được. Chẳng lẽ cô ta là cao nhân ẩn thế, có pháp lực thâm hậu nào đó sao? Không đúng. Sao cứ thấy, nãy giờ chẳng nghe thấy tiếng lòng của cô ấy. Cô ấy đang làm gì vậy nhỉ? Dáng người của tiểu thư đẹp quá đi mất. Vừa thơm vừa mềm mại. Nhìn mà mình cũng muốn sờ thử một cái.
Thật không hiểu nổi tại sao tên tra nam đó lại còn để mắt tới những người phụ nữ khác. Cô đang nói cái gì thế? Đồ lưu manh. Tôi đâu có nói gì đâu. Cô không nói ra, nhưng cô đã nghĩ rồi. Cứ tưởng rằng cô là bậc cao nhân, thâm sâu khó lường nào đó, hóa ra chỉ là kẻ háo sắc. Thôi bỏ đi. Cô mau vào tắm đi, kẻo nước nguội hết rồi. Được. Này cô gái, cô tên là gì? Tôi tên Nguyên Bảo. Được. Nguyên Bảo. Vậy tôi hỏi cô, giả sử có một người mà cô luôn tin tưởng lừa dối cô sẽ làm thế nào? Ý đại tiểu thư là đang nói đến chuyện tên tra nam có tiểu tam sao? Còn làm thế nào được nữa, cứ trực tiếp khiến hắn từ giả thành thật luôn đi. Dù sao thì ai cũng tưởng hắn đã chết rồi, cô có băm vằm hắn ra thành trăm mảnh cũng chẳng phải đền mạng đâu. Không tệ, con nhỏ này cũng ghê gớm thật, đúng gu của ta. Chỉ là làm sao để không để lại dấu vết mà loại bỏ được hắn đây? Đại tiểu thư e là vẫn chưa đủ nhẫn tâm nhỉ? Đợi đến khi cô phát hiện ra người chồng giả tạo của mình đêm nào cũng lén lút vụng trộm đưa nhân tình về nhà ân ái, mà mẹ chồng cô còn đứng ra che đậy cho chúng, chắc là lúc đó cô sẽ đủ nhẫn tâm thôi. Cái gì? Đồ giang phu dâm phụ này đúng là mặt dày không biết xấu hổ. Nếu không phải vì pháp lực hao hụt thì ta đã có thể giúp đại tiểu thư bắt quả tang bọn chúng rồi. Nhưng ta là tỳ hưu, phải có tiền mới tu bổ được thần hồn. Đợi đến khi pháp lực hồi phục, ta đây có thể hô mưa gọi gió đấy. Thì ra là vậy. Đúng lúc ta chẳng có gì ngoài tiền thì ta có thừa. Vàng. Vân Nương và Tiểu Hổ, hai mẹ con quá bụ côi cút, tôi rất lo cho sự an toàn của họ. Đêm nay cô hãy canh cửa cho họ. Có bất kỳ động tĩnh gì đều phải báo cho tôi, đã rõ chưa? Nếu làm tốt, thỏi vàng này sẽ là của cô. Dạ hiểu, cứ giao cho tôi. Có được thỏi vàng này, pháp lực của ta sẽ hồi phục được đôi chút. Đại tiểu thư đối với mình thật tốt. Đêm nay mình nhất định phải đưa cô ấy bắt quả tang gã tra nam, khiến gã không còn đường chối cãi. Đêm hôm ra ngoài hóng gió, thật là thoải mái quá đi. Anh ta đến rồi. Vân Nương à, Tiểu Hổ ngủ rồi chứ? Nhớ anh rồi sao? Anh phục sinh, anh nói nhỏ thôi, lỡ Ninh Ngọc nghe thấy thì làm sao bây giờ? Yên tâm đi. Cái đời này cô ta cũng không đoán ra được đâu, người chồng đã là của mình, đang ở ngay phòng bên cạnh, ân ái với người đàn bà khác. Đồ cặn bã này, để xem tôi xử lý anh ta thế nào.
Không vội. Ai ở ngoài đó? Là chị đây. Thì đến xem em thế nào rồi. Ở đây có quen không? Em quen ạ. Chỉ là em đã đi ngủ rồi. Thì Dâu à, thì cũng mau về nghỉ ngơi đi. Được, thì về ngủ đây. Con đàn bà ba phải làm tôi sợ đến mất cả hứng. Xem ra lần sau vẫn là nên chọn lúc cô ta không có nhà mà đến. Anh Phục Sinh cứ yên tâm. Ngày mai em sẽ nghĩ cách đuổi cô ta đi, để cô ta không bao giờ làm phiền chuyện tốt của chúng ta được nữa. Chờ mãi mới được câu này của cô đấy. Đại tiểu thư, hắn không chỉ lừa cô chuyện giả chết, mà còn ngay dưới mắt cô tàng tiệu với con giáp thứ 13 đấy. Sao cô không vào đi bắt quả tang hắn chứ? Không lẽ là vì vẫn còn luyến tiếc gã đàn ông tồi này sao? Một màn kịch hay như vậy, sao có thể để mình tôi chứng kiến được? Tất nhiên là phải để mọi người cùng thấy. Đúng vậy. Tôi hiểu rồi. Đại tiểu thư muốn hắn phải thân bại danh liệt. Không chỉ có vậy, tôi còn muốn danh chính ngôn thuận ngay trước mặt mọi người. Xử lý hắn ngay trước mặt mọi người thì xử lý thế nào được? Cho nên chuyện này còn cần cô giúp một tay. Thím à, hôm qua thằng bé Tiểu Hổ bị cảm lạnh, sốt cao rồi ho cả đêm. Người ngợm phờ phạc cả đi. Không biết hôm nay thím có thể giúp cháu ra trấn, bốc 2 thang thuốc về cho Tiểu Hổ được không? Nhưng cái chân già này của thím lại tái phát bệnh cũ rồi, đến một bước cũng chẳng đi nổi nữa. Thật ra cháu đi lấy cũng chẳng sao đâu. Thế là thằng bé Tiểu Hổ này không rời mẹ nửa bước. Để tôi đi lấy cho. Thị dâu, thế này sao làm phiền chị được? Con nó ốm ra nông nổi này rồi, còn khách sáo phiền hay không làm gì nữa. Tôi đi đây. Cô ở nhà chăm sóc Tiểu Hổ cho tốt nhé. Đúng là kẻ khờ khạo. Chẳng thèm suy nghĩ đã đồng ý ngay. Thị trấn cách đây tận mấy chục dặm đường cơ mà. Kiểu gì thì cũng phải đến mai con bé mới về được. Mẹ, vậy tối nay con bảo anh Phục Sinh qua đây nhé. Được. Tối nay mẹ sẽ đưa Tiểu Hổ đi xem chiếu bóng ngoài trời ở công xã, để cho hai đứa bay tha hồ mà tình cảm. Tốt nhất là còn giúp mẹ sinh thêm đứa cháu nữa đấy. Mẹ. Vân nương, sao em lại? Thế này, chẳng phải như vậy càng kích thích hơn sao? Anh Phục Sinh, giờ sẽ chẳng còn ai đến làm phiền chúng ta nữa. Vân nương, ai là mình sinh thêm cho Tiểu Hổ một đứa em trai đi. Ninh Ngọc, thằng bé Tiểu Hổ thực sự bệnh nặng đến mức đó sao? Khiến cô không đợi nổi. Đến khi đi trấn mua thuốc mà phải mời tôi đến ngay trong đêm thế này. Anh cứ đến xem là biết ngay thôi. Thằng bé ho mà, phổi cứ như cái bể lò rách ấy. Dù sao Tiểu Hổ cũng là con của cố nhân bạn thân anh, không được để xảy ra chuyện gì đâu đấy. Nhanh nhanh nhanh. Nhanh nhanh nhanh. Chuyện gì thế này? Sao cô ấy lại về sớm thế chứ? Anh Phục Sinh, anh mau trèo cửa sổ đi đi, mau lên.
Không được rồi, phía cửa sổ cũng có người đến rồi, chạy không thoát rồi, phải làm sao đây? Ít nhất thì đừng để người ta nhận ra anh. Nhanh lên, nhanh lên. Nguy to rồi, có lưu manh đang giở trò sàm sỡ vợ của bạn thân Phục Sinh kìa. Cái gì? Thằng khốn nào mà dám ngay dưới mắt chúng ta giở trò sàm sỡ người nhà của bạn thân Phục Sinh? Chán sống rồi à. Đưa đi. Đi mau. Đi. Đừng, các anh à, anh ấy không hề sàm sỡ tôi. Không sàm sỡ cô. Vậy ý cô là sau khi chồng cô qua đời chưa được bao lâu, chưa qua tuần đầu, mà cô đã có thể ngay trước bài vị của anh ta tằng tiệu với gã đàn ông hoang khác để ngoại tình sao? Trời đất ơi, đúng là loại không biết xấu hổ. Ngày xưa loại đàn bà này đều phải bị thả trôi sông. Nhìn thế này thì đứa con trai của cô ta cũng chẳng biết là con của gã nào đâu. Nếu đúng là vậy, Ninh Ngọc, cô nhất định phải đuổi chúng ra khỏi nhà để cho chúng chết đói đi. Tôi không có. Anh ấy không phải loại đàn ông lăng nhăng gì cả. Thật ra anh ấy là... Không được, trong tình cảnh này mà nói ra thân phận của anh Phục Sinh thì kết cục chỉ có thảm hơn thôi. Vân Nương, thì dâu tin em tuyệt đối không thể nào làm ra chuyện phản bội chồng mình như vậy. Tên đàn ông này chắc chắn là nhân lúc chúng ta không có nhà đã lẻn vào nhà cưỡng bức em. Đúng không? Em... Xem ra ta nói không sai mà. Bà con ơi, còn không mau bắt lấy tên lưu manh khốn này đã cưỡng bức Vân Nương đi. Bắt lấy hắn. Thật ghê tởm. Tên lưu manh này trên đầu còn treo đồ lót của Vân muội muội kìa. Để xem ta có lột xuống cho ngươi không. Khoan đã. Mọi người đang ở trong nhà tôi làm cái gì vậy? Nhà họ Lâm chúng tôi không có đàn ông nên dễ bắt nạt sao? Mẹ, là tên không biết xấu hổ này. Thằng lưu manh này nhân lúc chúng ta không có nhà lén lút vào phòng định giở trò đồi bại với Vân Nương. May mà con bắt gặp được. Đây chẳng phải là Phục Sinh sao? Người đàn bà này đúng là sao chổi mà. Phá hỏng chuyện tốt của Phục Sinh thì không nói, còn làm ầm ĩ lên như vậy. Giờ thì làm sao mà thu xếp đây? Nếu mọi người thực sự phát hiện ra Phục Sinh là chết giả thì mặt mũi tôi coi như mất sạch rồi. Thị Ngô, thị đừng nóng, có chúng tôi ở đây rồi, đảm bảo sẽ tống cái đứa đáng ghét dám bắt nạt người nhà chị vào đồn cảnh sát. Đến lúc đó tội gì cũng quy cho nó là tội lưu manh. Biết đâu đấy có thể xử bắn nó luôn. Xử bắn? Không được. Giờ mà nói ra thì chỉ là mất mặt thôi. Nếu không nói, Phục Sinh sẽ mất mạng đấy. Ngọc Nhi, có chuyện này mẹ vẫn luôn giấu con. Thật ra Phục Sinh nó... Mẹ, sao lại gọi bà ấy là mẹ? Mẹ, ý con là bà Ngô này. Nếu bà mà nói chuyện này ra thì con và Tiểu Hổ cả đời này sẽ bị người ta chỉ trỏ sau lưng mất. Lời ra tiếng vào của thiên hạ sẽ dìm chết chúng con mất thôi. Thì đã sao nào, có sánh được với mạng sống của con trai ta không? Anh Phục Sinh. Tiểu Vân, em ráng nhịn đi. Dù sao thì em cũng đã sinh con cho anh rồi. Anh có làm gì em thì đã sao nào? Các người, hơn nữa, đều là bà con lối xóm cả. Nói ra thì đã làm sao? Chẳng lẽ còn có ai trị tội hắn sao? Thưa bà con lối xóm, xin hãy nghe tôi nói. Người này không phải kẻ lưu manh gì cả. Thực ra anh ấy là... Rốt cuộc là ai vậy? Chẳng phải là tổng tư lệnh Lục sao? Sao ông ta lại đến đây? Lâm Phục Sinh, ta làm sao có thể dễ dàng tha cho ngươi được? Thưa tổng tư lệnh, ngọn gió nào đưa ngài đến đây vậy? Nghe nói ở chỗ các người có kẻ lưu manh cậy thế ức hiếp cô nhi quả phụ. Tổng tư lệnh nổi giận, ra lệnh cho chúng tôi phải đến đây ngay trong đêm. Không đúng. Quân đội của quân đoàn 8 cách đây ít nhất cũng phải 100 dặm. Dù có không ăn không ngủ, cũng phải mất 1 ngày 1 đêm mới tới nơi. Sao họ lại có thể đến nhanh như vậy chứ? Vất vả cho cô rồi. Không vất vả đâu ạ. Nhờ có đại tiểu thư cho tôi cả một hộp trang sức vàng đó. Giờ công lực của tôi đã hồi phục được 3 phần. Đi vạn dặm 1 ngày cũng chẳng thành vấn đề, nên tôi mới chạy đi trước để báo tin cho tư lệnh đó à. Thưa tư lệnh, câu hỏi tôi vừa hỏi ngài vẫn chưa trả lời tôi. Nếu có người khi nhập ngũ giả chết để trục lợi tiền tuất thì phải chịu hình phạt thế nào?
xử bắn, thi hành ngay lập tức. Nếu người nhà biết mà không báo thì sao? Tru Di, mẹ, vừa nãy mẹ định nói gì vậy? Người đàn ông đó rốt cuộc là ai? Anh ấy là... Dù mẹ có nói anh ấy là, nếu nói ra sự thật về Lâm Phục Sinh, ông ấy chắc chắn sẽ nghi ngờ, còn kéo cả Tiểu Hổ vào vòng liên lụy. Dù sao mẹ cũng đã mất con trai rồi, việc gì phải đánh đổi thêm cả đứa cháu nữa. Cô đều biết cả rồi sao? Tôi biết hay không không quan trọng. Quan trọng là bà có muốn để tư lệnh trưởng cũng biết chuyện này không? Bà thực sự muốn dùng tính mạng cả gia đình sao? Chôn cùng Phục Sinh sao? Tôi không hổ danh là đại tiểu thư, nói vậy khác gì lấy mạng rồi mà còn sắc muối vào tim. Cặp mẹ con lòng dạ đen tối này cuối cùng cũng tự mình vác đá đập chân mình rồi. Thị Ngô, người đàn ông này rốt cuộc là ai thì nói mau đi chứ. Đúng đó, cứ ấp ấp úng làm gì? Tôi Hắn chỉ là một tên lưu manh ở trước làng ta thôi. Hắn thường xuyên nhìn Vân Nương với ánh mắt không đàng hoàng. Chắc là lần này thấy chúng ta đều không có nhà nên mới lén lút lẻn vào nhà. Mẹ xin lỗi, Phục Sinh. Mẹ thật sự không thể trơ mắt nhìn Tiểu Hổ bị liên lụy, đành phải hy sinh con thôi. Đúng là người một nhà không nhận ra nhau, người nhà lại đánh người nhà. Thích xem lắm. Con nhóc này mắng người ta nghe bài bản thật đấy. Được lắm. Các người định để tôi một mình đi đến đó rồi tự mình thoát thân chứ gì? Nằm mơ đi. Tôi nói cho các người biết, thực ra tôi là... Câm miệng. Tao sẽ rạch mặt mày, cho mày chừa cái thói ăn nói hàm hồ. Đồng chí này, cô bình tĩnh chút đi. Con tôi ơi! Con tôi ơi! Bà nói gì cơ? Không có gì. Diễn xuất của bà già này cũng khá đấy chứ. Nếu mà sống ở thời hiện đại thì chắc cũng đi đóng phim tổng tài được rồi. Báo cáo tư lệnh, người đã tắt thở rồi ạ. Trời ơi, cô Vân Nương này cũng thật cương liệt, có như anh ta đáng đời rồi. Quốc có quốc pháp, quân pháp mất vị thân. Tên lưu manh đó đã sỉ nhục cô, chúng tôi chắc chắn sẽ bắt hắn trả giá. Nhưng cô lại tự ý ra tay, tra tấn và sát hại hắn ngay trước mặt chúng tôi, nên chúng tôi buộc lòng phải đưa cô đi. Người đâu? Bắt cô ta đi, xử lý được hắn, đổi lấy sự bình yên cả đời cho con trai tôi, đáng lắm. Mẹ định đi đâu vậy? Mẹ không cần Tiểu Hổ nữa sao? Tiểu Hổ đừng sợ, bà vẫn còn ở đây mà. Được lắm. Tất cả những chuyện này đều là do ngươi sắp đặt. Ngươi hại chết Phục Sinh của ta, lại còn khiến Tiểu Hổ trở thành đứa trẻ mồ côi không cha không mẹ. Ta liều mạng với ngươi. Chuyện này là sao đây? Ngươi lại giở trò gì nữa? Sao không động đậy gì thế? Muốn làm hại đại tiểu thư? Thật sự coi Nguyên Bảo ta là kẻ dễ bắt nạt sao? Mẹ, người đang nói gì vậy? Phục Sinh? Chẳng phải Phục Sinh đã hy sinh để cứu người rồi sao? Con chỉ là vừa bắt được một tên lưu manh có ý đồ bất chính với Vân Nương thôi mà. Nếu linh hồn Phục Sinh trên trời có linh thiêng, cũng sẽ khen ngợi con thôi. Cô... Ai là nói
Chẳng lẽ ý của mẹ là tên lưu manh vừa rồi thực chất chính là Phục Sinh? Anh ấy chưa chết, còn lén lút tư tình với Vân Nương sau lưng con. Rốt cuộc chuyện này là sao? Sao không động thủ đi? Tư lệnh vừa mới đi chưa xa, giờ mà nói ra sự thật, lỡ có kẻ nào mách lẻo với ông ấy thì sao? Cứ nhẫn nhịn trước đã, sau này tính sổ với nó sau. Không phải đâu, vừa rồi mẹ nhất thời hồ đồ nên mới nói nhảm thôi, con đừng để bụng nhé. Có như bà biết điều. Thế thì tốt. Nguyên Bảo, chúng ta đi thôi. Tiện nhân, đợi đến ngày cô nuôi nấng tiểu hổ khôn lớn, không còn giá trị lợi dụng nữa, cũng chính là ngày giỗ của cô đấy. Con ơi, là mẹ có lỗi với con. Con yên tâm, đợi người đàn bà này nuôi nấng đứa con ruột duy nhất của con là tiểu hổ khôn lớn, mẹ sẽ bắt ả xuống dưới đó tự mình tạ tội với con. Đến lúc đó phải lấy mắt lấy tim, ai là băm vằm trăm mảnh, tùy ý con cả. Không, không thể nuôi nấng tiểu hổ khôn lớn. Bai, là kẻ nào đang giả thần giả quỷ? Mẹ, là con đây. Phục Sinh. Phục Sinh, sao con lại về đây? Chẳng lẽ con đã... Sao mẹ không chạm vào con được? Đây là giấc mơ của mẹ mà. Con báo mộng chỉ là để nói với mẹ. Tiểu hổ, thực ra không phải con ruột của con. Cái gì? Tiểu hổ, vậy mà không phải con của con sao? Con cũng mới biết sau này thôi. Tiểu hổ, đứa trẻ đó chính là kết quả của việc Vân Nương tằng tiệu với gã đàn ông nào đó. Nếu không sao cô ta có thể nhẫn tâm công khai đâm con 3 nhát, thậm chí còn rạch nát cả mặt con. Tất cả cũng chỉ vì ả muốn giữ lại đứa con của ả với gã giang phu đó. Thì ra là vậy. Vậy mà ả dám để con trai ta làm kẻ thế mạng cho đứa con hoang đó. Lan ả thật lớn quá. Mẹ, không kịp nữa rồi, đứa đó đang giục con quay về. Con phải đi đây, mẹ nhất định phải nhớ báo thù cho con. Nếu không, đứa suối vàng con thật khó mà an lòng được. Không, Phục Sinh, đừng đi. Đừng đi mà. Vừa rồi ta chỉ đang nằm mơ thôi sao? Đó thực sự là Phục Sinh đã báo mộng cho ta. Ta thì... Chuyện về đứa trẻ đó cũng là thật rồi. Không được, con trai ta không thể tuyệt hậu. Đã là tiện nhân Vân Nương đó, muốn ta thay cô ta nuôi nấng con của người khác cả đời này. Bà đây, cứ không làm theo ý nó đấy. Bà ơi, bà làm gì vậy? Tiểu hổ nhìn xem, đây là cái gì? Kẹo, èo à. Thằng bé ngốc này, đây đâu phải là kẹo, đây là băng phiến đấy. Đừng trách ta nhẫn tâm. Muốn trách thì hãy trách ngươi là thứ nghiệt chủng do con hồ ly tinh kia và gã đàn ông hoang đàn sinh ra. Đúng là đồ ngốc. Ta chỉ mới biến hóa hình dạng, chỉ khích bác bà ta vài câu mà bà ta đã tin sái cổ rồi. Cái loại trí thông minh này mà cũng đòi hãm hại đại tiểu thư, còn lâu nhé. Giờ thì hay rồi, kẻ phản diện tương lai đã biến thành kẻ ngốc. Đại tiểu thư sẽ không bao giờ gặp bất kỳ mối đe dọa nào nữa. Đại tiểu thư, sao cô lại ở đây? Tôi không ngủ được nên ra ngoài hít thở chút không khí. Vậy cô đều thấy cả rồi. Tiêu rồi, tiêu thật rồi. Đại tiểu thư chắc không nghĩ tôi là con quái vật hại người, rồi không muốn tôi nữa chứ. Đứa trẻ đó sau khi lớn lên
lại bất chấp ơn nghĩa. Đại tiểu thư đã nuôi dưỡng nó hơn 10 năm, hại cô ấy sống dở chết dở thành người tàn phế, cuối cùng còn lấy đi mạng sống của cô ấy. Vậy thì sao tôi có thể tha cho nó được chứ? Được rồi, xem ra đại tiểu thư vẫn còn rất để tâm. Có phải ta nên tự mình rời đi không? Làm tốt lắm. Ninh Ngọc Tô trước khi gả cho tên vô dụng đó cũng là tiểu thư Đài Cát, xuất thân danh gia vọng tộc. Đạo lý nhổ cỏ phải nhổ tận gốc, ta đâu phải không hiểu. Trước đó, trước mặt bà con lối xóm, ta tha cho bọn họ một mạng, chỉ là để không bị người đời dị nghị. Hơn nữa ta biết cô nhất định sẽ âm thầm ra tay giúp tôi. Thật tốt quá. Tôi biết ngay mà, tiểu thư cô không phải là người như vậy đâu. Hết hồn thật, sợ chết đi được, cứ tưởng tiểu thư lại nổi lòng từ bi lên rồi chứ. Cái thứ nhỏ bé này mà cũng có hai bộ mặt cơ đấy. Tiểu thư chính là chiếc thẻ cơm dài hạn mà ta đã phải khó khăn lắm mới tìm được. Nếu không có cô ấy thì ta biết tìm đâu ra nhiều vàng bạc để khôi phục tu vi đây. Nhắc mới nhớ, số của hồi môn ta mang theo đã bị Nguyên Bảo ăn gần hết rồi. Vậy mà pháp lực của nó mới chỉ hồi phục chưa đầy 3 phần. Con bé này đúng là cái hố không đáy. Xem ra muốn nuôi cho nó no, ta phải về Ninh gia một chuyến rồi. Nguyên Bảo, cô có muốn cùng ta về Ninh gia không? Ninh gia chính là nơi trong sách đã nắm bắt được làn sóng cải cách mở cửa đầu tiên, vươn mình trở thành một trong những thương gia giàu có bậc nhất cả nước. Nếu mình mà đến nhà họ Ninh, chẳng phải sau này sẽ có vàng bạc châu báu ăn không hết sao? Muốn đi, muốn đi. Đại tiểu thư ở đâu thì Nguyên Bảo này ở đó. Được rồi, vậy mau về ngủ đi. Sáng mai chúng ta sẽ khởi hành, tuân lệnh. Các người định đi đâu đấy? Về nhà chứ sao? Dù sao Lâm Phục Sinh cũng đã xong đời rồi. Đại tiểu thư nhà chúng tôi không về ở bên người thân của mình, chẳng lẽ lại muốn ở lại đây với bà sao? Nhưng chẳng phải trước đó cô đã đồng ý ở lại rồi sao? Mẹ, con cũng muốn ở lại để chăm sóc mẹ. Nhưng dù sao máu cũng đặc hơn nước. Máu của những người thân thiết nhất, dù có nhỏ vào cùng một bát, cũng sẽ hòa làm một. Con thật sự không thể dứt bỏ được. Hơn nữa, không phải mẹ còn có Tiểu Hổ sao? Nhưng thằng bé... Được rồi, Nguyên Bảo, chúng ta đi thôi. Con cười được à? Đúng là đồ ngốc. Vết bớt trên tay đứa nhỏ này sao lại giống hệt Phục Sinh vậy? Chẳng lẽ... Nhưng dù sao máu cũng đặc hơn nước. Máu của những người thân thiết nhất, dù có nhỏ vào cùng một bát, cũng sẽ hòa làm một. Đường Đường, hòa hợp rồi. Chẳng lẽ Tiểu Hổ thực sự là cháu nội ruột của ta, không phải là đứa nhỏ đáng thương do Vân Nương và gã đàn ông khác sinh ra? Đường Đường, Đường Đường, vậy chẳng phải chính tay ta đã biến đứa cháu nội duy nhất thành kẻ ngốc bằng chính độc dược của mình sao? Không. Chiêu này của đại tiểu thư thật sự hả giận quá. Lần này mụ già đó vừa mất con trai lại vừa mất con dâu, lại còn biết được đứa cháu đích tôn duy nhất lại bị chính tay mình đầu độc đến ngốc nghếch, cũng coi như là đã nhận được báo ứng. Đại tiểu thư, sao trông cô có vẻ không vui vậy?
Tôi không sao, chỉ là hơi lo lắng một chút. Lo lắng chuyện gì? Ngày trước, người nhà tôi đều nhất mực phản đối việc tôi gả cho Lâm Phục Sinh. Nhưng khi đó tôi còn quá trẻ, bị Lâm Phục Sinh lừa gạt, mang theo của hồi môn, rồi hạ mình gả về vùng quê đó. Đường xá xa xôi cách trở. Mấy năm nay chúng tôi gần như mất liên lạc. Chẳng biết lần này trở về, họ còn muốn chấp nhận tôi nữa không? Từ đây đến nhà họ Ninh, còn ít nhất vài trăm dặm đường. Nếu đại tiểu thư cứ lo lắng mãi thế này, e là cơ thể người sẽ không chịu nổi đâu. Nguyên Bảo, có làm gì vậy? Đại tiểu thư, hãy hứa với tôi, lát nữa dù có chuyện gì xảy ra, cũng đừng kinh ngạc được chứ? Mở mắt ra được rồi. Đây là Ninh gia. Chúng ta về đến Ninh gia rồi sao? Phải. Như vậy đại tiểu thư sẽ không cần phải lo lắng suốt dọc đường nữa. Nguyên Bảo. Nguyên Bảo, em sao vậy? Em không sao. Nghỉ ngơi một chút là ổn thôi. Mấy ngày nay dùng pháp lực nhiều quá, thần hồn lại có chút bất ổn rồi. Cũng vì ta cả. Nguyên Bảo mới khiến bản thân hao tổn đến mức này. Ta phải nhanh chóng tìm vàng bạc giúp em ấy tu bổ thần hồn. May mà Ninh gia ta kinh doanh nhiều năm, cũng có chút của cải, nhất định có thể khiến Nguyên Bảo ăn uống no nê. Đi theo chị. Nguyên Bảo, cố lên. Thì đi lấy vàng cho em đây. Cái bình hoa cổ để ở đây đâu rồi? Còn cả những bức tranh chữ tuyệt bản trên tường nữa. Bộ bàn ghế gỗ Tử Đạt, sao tất cả đều biến mất rồi? Nhà họ Ninh chúng ta đã trở nên sa sút thế này từ bao giờ vậy? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Đại tiểu thư, thật sự là cô sao? Chú Trương, là cháu đây. Chuyện cũ để sau hãy nói. Chú mau cầm lấy chìa khóa này đến két sắt của cháu, lấy ra 20 thỏi vàng. Cháu đang có việc gấp. Việc này, sao nào, cháu mới chỉ rời đi vài năm mà chú ngay cả việc giúp cháu cũng không chịu sao? Không phải tôi không chịu đâu đại tiểu thư, chỉ là cô không biết đấy thôi. Trong nhà ta hiện giờ mọi khoản quỹ riêng đều do phu nhân quản lý cả rồi. Tôi có muốn giúp cô lấy cũng không lấy được à? Phu nhân, mẹ tôi đã qua đời 10 năm rồi. Nhà họ Ninh này lấy đâu ra phu nhân chứ? Là ai thế? Ồn ào quá vậy. Phu nhân. Phu nhân, tôi nhớ ra rồi. Lúc trước khi thấy tình tiết đại tiểu thư bị hại, tôi tức quá, nên những đoạn sau toàn là tua nhanh để xem. Thế nên mới quên mất bà ta. Năm đó đại tiểu thư sau khi bỏ trốn cùng Lâm Phục Sinh để quản lý tốt mấy đứa con còn lại, bố chị ấy đã cưới một người mẹ kế tên là Hà Liên Cầm. Ai ngờ người đàn bà này lại chẳng có ý tốt gì. Sau khi tiếp quản nhà họ Ninh, bà ta bắt đầu từng bước rút ruột nhà họ Ninh, nuôi dạy con cái nhà họ Ninh thành kẻ vô dụng, rồi đem tiền của chu cấp cho nhà mẹ đẻ. Cũng chính vì lý do đó, người nhà họ Ninh sau này mới bị hai mẹ con Lâm Phục Sinh chèn ép hại chết. Tính ra thì người mẹ kế này mới là thủ phạm hại tất cả mọi người trong nhà họ Ninh. Thảo nào nhà cũ lại trở nên tồi tàn như vậy? Hóa ra tất cả là vì bà ta. Thưa phu nhân, là đại tiểu thư đã về nhà. Đại tiểu thư, con là Ninh Ngọc, con gái lớn của nhà họ Ninh phải không? Lão Ninh luôn nhắc đến con, cứ gọi tôi là dì Hà là được rồi. Tiểu thư, tránh ra mau. Chỉ cần chị chạm vào bà ta sẽ giả vờ bị chị đẩy ngã để dằn mặt chị đấy. Thì làm cái gì vậy? Dì Hà, Dì không sao chứ? Tiểu Tranh, Dì không sao đâu. Thì của con cũng không cố ý đâu. Tiểu Tranh, tên lưu manh tóc vàng trước mắt này chính là đứa em trai thứ hai
vốn hướng nội, ít nói, chỉ thích đọc sách y của chị Ninh Tranh. Chị Tiểu Tranh, sao em lại ăn mặc như lưu manh thế này? Còn chút dáng vẻ nào của một sinh viên đại học không? Thì đã dạy em như vậy sao? Đại học em vốn dĩ có đỗ đâu. Không đỗ. Giờ chị làm ra cái vẻ quan tâm em làm gì chứ? Lúc chị bỏ trốn theo người đàn ông khác, chị có từng nghĩ đến em không? Sau khi em trượt đại học, toàn là dì Hà ở bên cạnh em, dạy em đánh bài, chơi điện tử, rồi cả đi vũ trường nữa. Hơn nữa, cũng chính dì ấy là người chăm lo cho cái nhà này. Tốt nhất là chị nên tôn trọng cô ấy. Đúng là đồ ngốc bị người ta dắt mũi. Bà ta mà là đang chăm sóc cậu sao? Rõ ràng là đang cố tình làm cậu hư hỏng. Tiếng gì thế nhỉ? Cậu cũng nên suy nghĩ cho kỹ đi. Mẹ kế của cậu ấy, nếu thực sự tốt với cậu, thì sau khi cậu trượt đại học, bà ta đã bắt cậu ôn thi lại từ lâu rồi. Sao lại dạy cậu chơi mấy cái thứ vô công rồi nghề đó chứ? Rõ ràng là không có ai nói chuyện cả. Chẳng lẽ những gì mình nghe thấy đó là tiếng lòng của cô ấy? Tôi nhớ trong nguyên tác, Ninh Tranh này vốn là một thiên tài y học trăm năm có một, là chuyên gia y tế hàng đầu tương lai, dẫn dắt đội ngũ, chinh phục những nan đề y học, đủ để giúp trình độ y tế cả nước tiến bộ thêm 5 năm, cứu sống hàng trăm ngàn người. Chỉ tiếc là có bà mẹ kế độc ác này ở đây, e rằng sau này nó chỉ có thể là một thanh niên hư hỏng thôi. Tiểu Tranh, con sao vậy? Có chỗ nào không khỏe à? Sao tự nhiên sắc mặt lại tệ thế này? Nhìn phản ứng của Tiểu Tranh thế này, chẳng lẽ cậu ấy cũng có thể nghe thấy tiếng lòng của Nguyên Bảo không? Đi Hà sao có thể hại mình chứ? Sau khi mình trượt đại học, chính dì ấy đã luôn ở bên cạnh giúp mình vượt qua bóng tối. Nhưng cũng không thể trách cậu ấy. Dù sao thì làm sao cậu ấy có thể ngờ được việc mình trượt đại học là vì người đàn bà đó đã để cháu trai của bà ta chiếm mất suất của cậu ấy sao? Cái gì? Tiểu Tranh, rốt cuộc con bị làm sao vậy? Dù con có không thích Ninh Ngọc đến thế nào đi nữa thì nó vẫn là chị cả của con mà. Hơn nữa, cậu ấy tuyệt đối không thể ngờ được kẻ đã đánh tráo điểm thi đại học, cướp mất cuộc đời của cậu ấy lại chính là hai người này. Sao tự nhiên lại nghiêm túc thế nhỉ? Kẻ đã cướp mất thành tích của ta rốt cuộc là ai? Nói mau đi chứ. Thôi bỏ đi. Dù sao thì thằng em thứ này cũng ngốc nghếch, lại còn chẳng biết lễ phép với đại tiểu thư. Mình nghĩ về chuyện của nó làm gì cơ chứ? Nguyên Bảo ngoan quá, sau này ta nhất định phải đối xử với nó tốt hơn nữa. Hơn nữa, bản tỳ hưu này hiện đang rất suy yếu, cần phải ăn thêm nhiều vàng bạc để bồi bổ. Nếu không thì lấy đâu ra sức lực mà nghĩ ngợi nhiều như vậy chứ? Ninh Ngọc, thật khiến con chê cười rồi. Đứa trẻ này tính tình cô độc, ngoài việc gần gũi với ta ra, chẳng chịu để ý ai cả. Vậy sao? Cho này, đây là số tiền tôi dành dụm bấy lâu nay, cho cô hết đấy. Đứa trẻ này, số tiền này con giấu từ bao giờ thế? Sao ngay cả ta cũng không biết? Mau đưa cho ta, để dì cất giúp con nhé. Đây là quà con tặng Nguyên Bảo. Không tệ, không tệ, tuy số lượng không nhiều, nhưng cũng đủ để ta hồi phục được phần nào. Không ngờ cậu em trai này của đại tiểu thư cũng không đến nỗi tệ. Xem ra phải tìm cơ hội nói cho cậu ta biết, kẻ đã cướp mất điểm thi đại học của cậu ta chính là người anh em tốt nhất của cậu ta, Hà Kiến Đông. Vậy mà lại là Đông Tử. Học hành chăm chỉ quá nhỉ? Tất nhiên rồi. Sau này tớ phải thi vào trường y đấy. Còn cậu thì sao? Ngày nào cũng lông bông chẳng làm gì cả. Chẳng lẽ cậu không có ý định thi vào đại học nào à? Tớ à? Cậu đỗ trường nào thì tớ học trường đó. Lúc đó nghe Đông Tử nói vậy, tôi cứ tưởng là vì nó quý mình nên mới muốn học cùng trường với mình. Ai ngờ ý của nó thì ra là vậy. Hèn gì lúc công bố kết quả mình lại trượt. Cái kẻ suốt ngày lười biếng chểnh mảng đó vậy mà lại đổ vào trường y. Mình còn tưởng là do cậu ta may mắn vượt mức nên đã chúc mừng cậu ta. Ai mà ngờ được cậu ta lại dám tráo đổi kết quả của mình. Nhắc mới nhớ, mình quen biết Đông Tử cũng là nhờ dì Hà. Dì ấy bảo Đông Tử là cháu trai của dì, khuyến khích mình chơi với nó nhiều hơn. Giờ nghĩ lại, có lẽ ngay từ đầu bà ấy đã quyết tâm muốn Đông Tử thay thế thành tích của tôi. Tiểu Tranh, sao con lại nhìn dì bằng ánh mắt đó? Có phải chị con đã nhắc đến việc con thi cử không tốt trong kỳ thi đại học khiến con buồn lòng sao? Dì còn dám nhắc đến chuyện thi đại học với con sao? Con vẫn chưa.
Tiểu Tranh à, Thị hơi ho một chút, chắc là bị cảm lạnh trên đường đi rồi. Em có thể vào phòng lấy giúp chị ít thuốc được không? Được, đi theo em. Tiểu Tranh, có phải em cũng nghe được tiếng lòng của Nguyên Bảo không? Chị, thì cũng nghe thấy sao? Vậy những gì cô ấy nói đều là thật sao? Không sai, trước đây chị sở dĩ nghe được tiếng lòng của cô ấy thì mới phát hiện ra chồng cũ của chị giả chết để thoát thân, còn muốn lừa chị chăm sóc cho tiểu tam của hắn và con của chúng nữa. Cái gì? Hắn dám bắt nạt chị vậy sao? Thì đợi đấy. Hắn đang ở đâu? Em đi dạy cho hắn một bài học. Em không dạy dỗ được hắn đâu, vì hắn đã chết thật rồi. Ra là vậy. Nguyên Bảo là phúc tinh của chị. Nhờ có em ấy phối hợp với chị thì mới có thể báo thù rửa hận. Cho nên những gì Nguyên Bảo nói chắc chắn là sự thật. Vậy tại sao vừa nãy chị lại ngăn em lại, không cho em vạch trần người đàn bà đó? Em đừng nóng vội. Bà ta muốn giấu trời qua biển, để cho cháu trai mình mạo danh thành tích của em. Chắc chắn là đã có thủ đoạn, không sợ bị điều tra. Hơn nữa, bà ta đã chăm sóc các người bao năm nay, từ lâu trong xóm giềng, đã tạo dựng được tiếng thơm hiền đức. Chuyện này dù em có nói ra cũng chẳng ai tin đâu. Vậy, chẳng lẽ chúng ta không làm gì được bà ta sao? Chuyện này đây là chỉ có Nguyên Bảo mới giải quyết được. Không tệ, cuối cùng cũng bớt suy yếu rồi. Đại tiểu thư, các người có chuyện gì sao? Nguyên Bảo, thì hỏi em này, nếu thành tích và vinh dự vốn thuộc về một người lại bị kẻ khác cướp mất, thì nên làm thế nào? Đại tiểu thư đang nói đến thuyền điểm thi đại học của Ninh Tranh bị người khác mạo danh sao? Cuối cùng họ cũng phát hiện ra rồi. Thực ra giải quyết việc này không khó, thì là trước đó tôi đã tiêu tốn quá nhiều sức lực, còn chút tiền ít ỏi Ninh Tranh đưa cho lại không đủ. Để làm được việc này, ít nhất phải thêm 3 hộp vàng lớn nữa. Nhưng quyền quản lý tài chính trong nhà này đều nằm trong tay người đàn bà đó. Số tiền này là em lén lút dành dụm được, đã là không dễ dàng gì rồi. Chúng ta biết kiếm đâu ra nhiều tiền như vậy chứ? Này Nguyên Bảo, em có thể chỉ cho chúng tôi vài cách kiếm tiền được không? Được thôi, các người. Quả nhiên thứ có thể giúp người ta cải mệnh nghịch thiên này, dù tôi có nói ra cũng sẽ bị thiên đạo chặn tiếng thôi, tiếc thật. Nếu không thì tôi đã có thể nói cho tiểu thư biết rằng vùng núi hoang phía đông thành kia thực chất là một mỏ khoáng sản. Ý cô là các người muốn thầu vùng núi hoang này sao? Đúng vậy, được không? Tất nhiên là được rồi, như vậy lại tiện cho chúng tôi. Dù sao thì vùng núi hoang này cũng cằn cỗi lắm, đất thì không trồng trọt được, ao cá cũng chẳng có, chúng tôi cầm cũng chẳng để làm gì. Chỉ là các người chắc chắn muốn thầu cái thứ vô dụng này chứ? Chắc chắn. Được, vậy tôi đi làm thủ tục cho các người. Phiền anh rồi. Thì ơi, thì nói xem chúng ta làm thế này có tính là lách luật của thiên đạo không? Đừng có nói lớn tiếng và tuyệt đối đừng để lộ chuyện chúng ta nghe được tiếng lòng của Nguyên Bảo. Hợp đồng tôi đã soạn sẵn cho cô rồi đây, cô chỉ cần ký vào đây là được. Phí thầu là 500 tệ một năm. Được không? Bao nhiêu? 500 tệ đúng là quá nhiều, nhưng cơ hội tốt thế này tuyệt đối không thể bỏ lỡ. Cùng lắm thì tôi về vay mượn thêm. Được, không vấn đề gì. Tao tự hỏi cái nơi khỉ ho cò gáy này thì đứa dở hơi nào lại đi mua cơ chứ? Hóa ra là thằng bạn tốt của tao, Ninh Tranh à. Thư chướng mắt đến rồi. Lâu rồi không gặp nhé, Ninh Tranh, dạo này cậu thế nào rồi? Vẫn chưa đỗ đại học à? Để tôi nói cho mà nghe, có những thứ vốn dĩ không thuộc về cậu đâu. Hay là bỏ cuộc đi. Anh Đông, anh đi đâu về thế?
Tiểu Linh, là anh sao? Hóa ra năm đó sau khi tôi trượt đại học, cô chia tay tôi chính là để đến với hắn ta. Chứ còn sao nữa. Anh Đông là sinh viên ưu tú của trường y, là ông trùm y tế tương lai. Còn anh chẳng qua chỉ là một kẻ vô dụng thi đại học còn không đỗ. Tôi sẽ chọn ai? Chẳng phải quá rõ ràng rồi sao? Tiểu Linh, em cũng đừng nói vậy chứ. Chúng ta bây giờ cũng đang làm ăn mà. Thấy chưa, người ta đang muốn thầu lại cái ngọn núi này đấy. Đây chẳng phải là ngọn núi mà cho không ai lấy trong tay bố anh sao? Vậy mà anh ta lại chịu bỏ ra 500 tệ để thầu lại. Không ngờ bản thân anh vô dụng thì thôi đi, mà mắt nhìn người cũng tệ hại thế này. Cả đời này định sẵn là chẳng làm nên trò trống gì. Xong đời rồi, chắc chắn là sắp đánh nhau rồi. Mình phải bảo vệ tiểu thư cho tốt mới được. Các người nói xem, cái ngọn núi mà tôi chọn này tồi tệ đến mức cho không cũng chẳng ai thèm lấy, đúng không? Phải không nào? Phải. Sao nào? Các người còn muốn đánh tôi à? Vậy thì các người tự dâng cho tôi đi. Cái gì? Chẳng phải chính miệng các người nói ngọn núi này cho không cũng chẳng ai thèm lấy. Thế thì tốt quá. Chúng ta, anh Đông nhà ta vốn là sinh viên ưu tú của trường y, gia thế lại còn hiển hách, chẳng lẽ lại tiếc cái này sao? Đến lúc đó, tại buổi họp lớp, tôi với các bạn học cũ tha hồ mà bàn tán. Cậu, không sao đâu anh Đông, anh cứ nhường cái ngọn núi này cho họ đi. Ngọn núi này hoang vu đến mức cỏ không mọc nổi, trồng gì cũng không lên, ai thầu là người đó lỗ. Chỉ bằng chúng ta cứ thuận nước đẩy thuyền, để cho anh ta nhanh chóng lỗ đến mức không còn cái nịch. Cũng đúng, vẫn là em có cách. Được thôi, nể tình bạn học cũ với nhau. Ngọn núi này tôi cho các cậu thầu miễn phí đấy. Nhưng mà nếu trong vòng 1 tháng không thể dựa vào ngọn núi này kiếm được 10.000 tệ thì phải trả cho tôi gấp 10 lần phí thầu. Sao hả? Dám cá không? 10.000 tệ ư? Đợi đến khi than tự mỏ này được khai thác ra, đừng nói là 10.000, 100.000 hay 1 triệu cũng có thể đạt được. Được. Nói miệng không bằng chứng. Chúng ta ký hợp đồng đi. Mời anh Đông. Tôi rất mong chờ 1 tháng sau, cảnh cậu quỳ dưới chân tôi, vừa dập đầu, vừa cầu xin tôi tha mạng. Ai dập đầu trước ai còn chưa biết được đâu. Được rồi, thì giờ chúng ta chẳng tốn một xu nào cũng có thể chiếm được ngọn núi này rồi. Khá lắm Tiểu Tranh, đã ra dáng cậu sinh viên ưu tú ngày nào rồi đấy. Không ngờ anh ta lại có ý chí kiên định như vậy. Tôi còn tưởng anh ta sẽ không nhịn được mà đánh Hà Kiến Đông chứ. Không ngờ anh ta không những nhịn được mà còn phản công lại, khiến chúng ta được miễn phí thầu ngọn núi này. Đúng là em trai của đại tiểu thư có khác. Đây là lần đầu tiên cô ấy khen tôi trong lòng đó. Nếu như kiếp trước anh ta cũng có ý chí kiên định như vậy thì đã không bỏ lỡ kỳ thi tuyển đặc biệt của Học viện Y Quốc gia rồi. Tiếp trước, cậu ấy vốn dĩ thông qua kỳ thi tuyển đặc cách là có thể vào trường y. Chỉ tiếc là Hà Kiến Đông biết được chuyện này nên đã cố tình tìm dài tên côn đồ đến khiêu khích cậu ấy không nhịn được mà đánh người. Kết quả là bị tạm giam, lỡ mất kỳ thi. Kiếp này, nếu cậu ấy có thể nhẫn nhịn, biết đâu vẫn còn hy vọng. Trường Y Quốc gia vẫn còn kỳ thi tuyển đặc cách mà. Đúng vậy, mọi người không biết sao, cháu trai tôi đang chuẩn bị thi đấy. 1 tháng nữa là thi rồi. Nếu cháu muốn thi thì phải mau chóng chuẩn bị đi thôi. Tốt quá rồi, tôi được cứu rồi. 1 tháng này em cứ ở nhà ôn tập cho thật tốt vào, tuyệt đối đừng ra ngoài. Có vấn đề gì chị đây sẽ giúp em giải quyết. Vâng. Hơn nữa, việc em chuẩn bị thi tuyển sinh đừng nói cho bất cứ ai biết, đặc biệt là người đàn bà đó. Đã rõ chưa? Em rõ rồi. Còn một việc cuối cùng nữa. Việc gì à? Cái đầu tóc vàng hoe này của em nhuộm lại đi. Đúng, tôi cũng ngứa mắt với cái đầu vàng này lâu lắm rồi đấy. Em biết rồi. Tiểu Tranh, đang làm gì trong phòng thế? Ra ăn chút trái cây đi.
Chơi game một lát đi mà. Con không ăn đâu. Thằng bé này dạo này rốt cuộc đang bận bịu cái gì chứ? Không những nhuộm lại màu tóc, mà còn suốt ngày cứ ru rú trong phòng không chịu ra. Chẳng lẽ nó đang lén học bài sao? Không được. Mình phải lấy chìa khóa dự phòng mở cửa vào xem sao mới được. Dì Hà, dì định làm gì vậy? Dì sợ Tiểu Tranh tự nhốt mình trong phòng rồi xảy ra chuyện gì nên muốn vào xem thử. Cậu ấy vẫn ổn, không cần gì phải bận tâm. Còn chuyện gì nữa không? Tôi không còn chuyện gì nữa. Tôi đi ngủ đây. Đáng yêu thật. Tiểu Tranh, bên mỏ khoáng vừa gửi tin đến. Nghe nói đã khai thác được một lượng than lớn, bảo chúng ta qua đó thanh toán. Bọn ta không thể ở ngoài này đợi em thi được. Em tự lo được chứ? Thì cứ yên tâm đi. Suốt một tháng nay em đều rất ngoan, chẳng đi đâu cả, cũng không nói cho bất cứ ai việc em sắp đi thi. Hơn nữa hai người đã đưa em đến tận cổng trường rồi thì còn xảy ra chuyện gì được chứ? Được rồi, đến giờ rồi. Em đi đây. Mọi người cứ đợi tin tốt từ em nhé. Câu này nghe sao mà giống điềm gỡ thế nhỉ? Điềm gỡ là gì vậy? Sao Nguyên Bảo cứ hay nghĩ mấy thứ kỳ lạ thế không biết? Thôi kệ đi. Đi lấy tiền vẫn quan trọng hơn. Đừng nghĩ nữa, chúng ta đi thôi. Mình không đang nằm mơ đấy chứ. Được rồi, đây là số tiền bán than khai thác được hiện tại. Tổng cộng 100.000. Các người đếm lại đi, mới khai thác được chừng này thôi sao? Đúng vậy. Đây mới chỉ khai thác chưa được 1/10 đâu. Cô Ninh này, phải nói là tầm nhìn của các người thật sự rất chuẩn xác. Ngọn núi hoang này cỏ không mọc nổi, chẳng ai thèm ngó ngàng tới. Ai mà ngờ được, đây lại chính là một mỏ khoáng sản chứ. Tất cả đều nhờ vào Nguyên Bảo. Tôi phải thưởng cho em ấy thật hậu hĩnh mới được. Đi thôi, Nguyên Bảo, chúng ta đến tiệm vàng. Vâng, đi thôi. Đại tiểu thư đối với mình tốt quá đi mất. Thì ấy mua thẳng cho mình cả một thùng vàng thỏi đặc luôn. Từ lúc đến thế giới này, chưa bao giờ mình được ăn no nê đến thế. Đây mới là lần đầu tiên con bé kêu no. Xem ra trước đây mình cho ăn vẫn chưa đủ rồi. Mình phải cố gắng kiếm tiền nhiều hơn nữa mới được. Sao mình lại có linh cảm chẳng lành thế này? Tiêu rồi, Tiểu Tranh. Chị, xong đời rồi, em vẫn lỡ mất kỳ thi rồi. Sao lại thành ra thế này? Chẳng lẽ nó vẫn đi vào vết xe đổ của kiếp trước, lại đánh nhau với đám lưu manh rồi? Nhưng rõ ràng mình đã... Kẻ nào sai khiến các người làm chuyện này? Hủy hoại cuộc đời của người khác vui lắm sao? Chị, đừng đánh nữa. Em lỡ bài thi không phải tại họ. Vậy vết máu trên người em từ đâu ra? Máu này không phải của em, là của ông ta. Rốt cuộc chuyện này là sao? Chuyện là thế này. Thực ra mới vào trường, em đã cảm thấy có người cứ bám theo em, nên em đã cố tình dẫn họ vào trong rừng cây nhỏ. Ra đây đi. Không tệ nhỉ, hóa ra mày đã phát hiện ra từ sớm rồi. Là Hà Kiến Đông bảo các người đến à? Sao hắn biết được tôi sẽ đến thi? Chuyện đó mày đừng quan tâm. Dù sao bọn tao cũng đã hứa với Đông ca là phải khiến mày không thể tham gia kỳ thi này. Bọn tao cũng chỉ là nhận tiền làm việc thôi. Vậy thì đành xin lỗi nhé. Cái chuyện này là sao? May mà lúc Nguyên Bảo đi đã để lại trên người tôi một lá chắn bảo vệ để phòng hờ. Nếu không, chắc chắn đã bị bọn chúng đắc ý rồi. Còn dám tới à? Không dám, xin ngài tha cho chúng tôi. Cút đi. Này ông không sao chứ? Trời ơi,
Vết thương trên trán ông ấy không sâu, chắc là không đến mức bị chấn động não đâu. Sao vẫn chưa tỉnh lại? Tình hình không ổn. Không phải bị say nắng. Say nắng thì da phải khô nóng. Đằng này ông ấy lại giả mồ hôi đầm đìa. Môi ông ấy tím tái. Chắc là thiếu oxy. Lại còn ôm ngực nữa. Nghĩa là bị đau ngực. Mạch đập nhanh và không đều. Chắc là nhồi máu cơ tim cấp. May mà ông ấy có mang theo thuốc. Cứu được rồi. Bác ơi, há miệng ra, ngậm cái này dưới lưỡi đi. Không được. Trong thời gian thi, cả trường đều bị phong tỏa rồi. Xe cứu thương không thể nào vào được, phải đưa ông ấy ra cổng trường thôi. Này, các cậu, qua đây giúp một tay, khiêng ông cụ này ra ngoài. Vâng, đại ca. Sau đó, em sợ lại xảy ra chuyện gì nữa. Cứ đứng đợi ở cổng trường mãi như vậy nên mới bỏ lỡ kỳ thi. Em xin lỗi chị. Em đã làm chị thất vọng rồi. Làm tốt lắm. Bỏ lỡ kỳ thi quả thực rất đáng tiếc. Nhưng nếu hôm nay vì một kỳ thi mà em lại thấy chết không cứu một người vô tội thì cả đời này em cũng không xứng đáng trở thành một bác sĩ chân chính. Thì ơi, hơn nữa, kỳ thi đặc cách sau này vẫn còn cơ hội mà. Cùng lắm thì sau này chúng ta thi lại. Sao các người lại nghĩ vẫn còn cơ hội chứ? Các người không biết sao, kỳ thi đặc cách mà vắng mặt một lần thì sẽ bị cấm thi vĩnh viễn. Cả đời này mày sẽ mãi là một kẻ vô dụng không bằng cấp. Tiếc thật đấy, thế này là bị hủy hoại cả đời rồi. Đáng thương thật. Sao lại là thứ bẩn thỉu này nữa chứ? Tôi nhìn hắn lâu lắm rồi đấy. Hay là nhân lúc hôm nay đã ăn no vàng, công lực tăng mạnh, xử hắn luôn cho tan xương nát thịt đi. Ông tỉnh rồi à? Ông còn thấy chỗ nào khó chịu không? Không sao, cảm ơn cháu nhé chàng trai, là cháu đã cứu ta. Một kẻ bị cấm thi vĩnh viễn, một tên vô dụng lại đi cứu một lão già, chẳng được tích sự gì. Hai người các ngươi cũng coi như là phế vật cùng nhau. Chỉ cần ta còn ở đây, cậu ấy sẽ không bị cấm thi. Ông là ai? Đồ phế vật già nua, lời ông nói có tác dụng gì chứ? Đúng là một tên ngốc. Ông lão này rõ ràng là toàn thân phát ra ánh sáng vàng, không thể nào là một người vô danh. Viện sĩ Trần, sao lại là ngài? Cái gì? Ông là viện sĩ danh dự của Học viện Y khoa Quốc gia, viện sĩ Trần Viễn Minh. Viện sĩ Trần đấy, chính là nhân vật cây đa cây đề trong giới y học. Vừa nãy tôi cứ thấy ông ấy quen quen, không ngờ lại là ông ấy thật. Cậu thanh niên này lại cứu được viện sĩ Trần. Đúng là gặp may lớn rồi. Lão già vô dụng đó là viện sĩ Trần sao? Không thể nào, sao có thể như vậy được? Viện sĩ Trần, ông không sao chứ? Còn không mau đỡ viện sĩ Trần lên xe cứu thương đi. Không sao, không sao. Cũng nhờ cậu thanh niên này cứu tôi. Nếu không thì cái mạng già này của tôi e là khó giữ rồi. Cậu thanh niên à, cảm ơn cậu đã cứu lấy một nửa giang sơn của ngành y tế nước nhà. Không có gì ạ. Tôi chỉ làm vài thao tác sơ cứu đơn giản thôi. Chàng trai à, đừng khiêm tốn quá. Cậu không chỉ cầm máu cho vết thương của tôi rất chuyên nghiệp, mà còn biết rõ nitroirin phải đặt dưới gốc lưỡi để ngậm. Mức độ am hiểu về lâm sàng của cậu sắp đuổi kịp đám bác sĩ chuyên nghiệp dưới quyền tôi rồi. Đáng lẽ ra cậu phải là sinh viên trường y của tôi mới đúng chứ. Sao còn phải tham gia kỳ thi tuyển đặc cách này nữa? Viện sĩ Trần, em trai tôi thực sự không phải sinh viên của Học viện Y khoa Quốc gia. Cậu ta mới là... Cái gì? Tên nhãi ranh vô lễ đó sao có thể là sinh viên y khoa của tôi được? Hơn nữa, ngày nào tôi cũng đứng lớp giảng dạy sinh viên y khoa, vậy mà cậu ta lại không biết tôi. Điều đó chứng tỏ cậu ta chưa từng đi học buổi nào. Loại người như vậy làm sao thi đỗ vào trường y được chứ? Cậu ta thực sự không hề thi đỗ. Cậu ta có thể vào được trường y là vì cậu ta đã đánh cắp kết quả thi đại học của tôi, rồi mạo danh tôi để nhập học. Chuyện này là thật sao? Anh Đông, chuyện này là thật sao? Cậu đừng có vu khống. Cậu có bằng chứng không? Cậu có bài thi và bảng điểm của hai chúng ta hồi đó không? Những bằng chứng này tôi đã sớm hủy hoại rồi. Có giỏi thì các người lấy ra đi. Chỉ cần tôi cứ khăng khăng không thừa nhận là được. Ý cậu là những thứ này sao? Tôi vừa mới được ăn no nê vàng rồi đây. Chẳng qua chỉ là khôi phục lại bài thi và bảng điểm năm đó thôi mà. Chuyện nhỏ. Sao có thể như vậy được? Chẳng phải những thứ này đều đã bị hủy rồi sao? Đây đúng là bài thi đại học năm xưa của Ninh Tranh. Vật lý 98, hóa học 97,
toán học 92, ngữ văn 85, chính trị 78, tổng điểm 450. Số điểm này đã vượt xa điểm chuẩn của trường chúng ta rồi. Vậy mà cuối cùng tại sao lại nhận một kẻ có tổng điểm 100 như tên thiểu năng này chứ? Tôi sẽ lập tức thành lập tổ điều tra chuyên trách để làm rõ sự việc này. Một khi đã rõ, sẽ xử phạt nghiêm minh. Trước mắt, nhà trường sẽ tạm đình chỉ học tập đối với cậu ta. Cái gì? Tiêu rồi. Còn về phía em, đứa trẻ à, thay mặt Học viện Y khoa Quốc gia, tôi xin đặt cách nhận em vào học và từ nay về sau, tôi sẽ đích thân làm người hướng dẫn của em. Em có đồng ý không? Em đồng ý, đương nhiên là đồng ý rồi. Tốt lắm. Học viện Y khoa Quốc gia chào đón em. Trời ơi, y học gia vĩ đại, viện sĩ Trần muốn đích thân hướng dẫn. Đây thật sự là cơ hội trăm năm có một. Tiền đồ của chàng trai này không thể lường trước được. Chẳng qua chỉ là vào học viện y khoa thôi, có gì mà ghê gớm chứ. Đừng quên vụ cá cược giữa tôi và cậu đấy. Quả đồi hoang mà cậu thầu đó. Nếu trong hôm nay mà không kiếm được 1 đồng, thì cậu phải trả cho tôi gấp 10 lần tiền thầu đấy nhé. Nếu hắn không nhắc đến chuyện này, suýt chút nữa tôi quên mất. Phía huyện ủy chắc là sắp cử người đến rồi nhỉ. 3, 2. Xin hỏi ai là đồng chí Ninh Ngọc và Ninh Tranh? Họ đến đây rồi. Chẳng phải bí thư huyện ủy của chúng ta đây sao? Họ đến đây làm gì nhỉ? Đồng chí Ninh Tranh, Ninh Ngọc, để chúc mừng hai đồng chí đã trở thành hộ vạn tệ mới của huyện. Huyện ủy đặc biệt trao tặng hai đồng chí 2 đóa hoa đỏ này. Cả hai bọn họ đều thành hộ vạn tệ rồi kìa. Trẻ thế chứ lị, giỏi thật đấy. Sau này nhớ dìu dắt tôi với nhé. Đúng, cần phải đạt được hiệu quả này. Không uổng công mình đã đặc biệt tạo ra một phân thân để đến ủy ban huyện thông báo cho họ về chuyện này. Đã muốn vả mặt thì đương nhiên phải vả cho đã rồi. Không thể nào. Các người làm sao kiếm được nhiều tiền như vậy? Tất cả tài sản của nhà họ Ninh không phải đều bị cô tôi kiểm soát rồi sao? Họ đáng lẽ ra không thể rút ra được một xu nào mới đúng. Cái này còn phải cảm ơn cậu đấy. Nếu không phải cậu đã bán mỏ đó miễn phí cho chúng tôi làm sao có thể kiếm được nhiều tiền như vậy? Đó không phải là một ngọn núi hoang không ai muốn sao? Làm sao có thể có mỏ than được? Không được. Không tính. Ngọn núi đó là của bố tôi. Trả lại cho tôi. Nào. Nhìn đây. Viết rõ ràng trên giấy trắng mực đen rồi. Thời hạn hợp đồng là 30 năm. Sau 30 năm, chúng tôi tự nhiên sẽ trả lại cho cậu thôi. Trước lúc đó, nếu cậu dám giở trò gì, thì chúng ta cứ ra tòa mà nói chuyện. Đi thôi. Chính cô là người đã ép tôi phải tặng không ngọn núi đó cho họ. Nói đi, có phải cô với cái tên vô dụng đó là một phường với nhau không? Bệnh hoạn. Nếu tôi biết sớm anh là kẻ đánh cắp thành tích của anh Ninh Tranh mới đổ được vào trường y, anh tưởng tôi thèm để ý đến anh chắc cút. Anh Ninh Tranh, đợi em với. Các người cứ liệu hồn đấy. Ninh Ngọc và bọn họ đã tra ra chuyện điểm thi đại học của cháu rồi. Cái gì? Ninh Ngọc và bọn họ đã tra ra chuyện điểm thi đại học của cháu rồi sao? Cháu không khai cô ra đấy chứ? Không có. Được, cô đã biết rồi. Cô nhất định sẽ cho họ một bài học. Ta đã biết mà. Cái con Ninh Ngọc đó vừa quay về là chẳng có chuyện gì tốt lành. Nhưng hiện tại, vẫn chưa tiện trở mặt với chúng. Cũng may là ta vẫn còn một quân bài trong tay. Chuyện gì thế này? Mụ già đó vì chột dạ nên đã trốn mất rồi. Sao trong nhà này lại chẳng có lấy một bóng người thế kia? Chỉ sợ là không đơn giản vậy đâu. Mọi người về rồi à? Đao Dao, giờ này em không phải nên luyện múa sao? Đao Dao từ nhỏ đã chăm chỉ luyện múa. Mỗi ngày luyện tập sáng tối không bỏ buổi nào. Sao bây giờ lại ăn mặc lộng lẫy thế này? Cả bộ đồ tập cũng không mặc, cũng không luyện múa nữa. Nếu em không về thì không biết các người sẽ bắt nạt mẹ đến mức nào nữa. Ninh Giao là một người sắc sảo. Nếu chọc giận cô ấy, sau này các người ở Ninh gia đừng hòng có một ngày yên ổn. Được rồi, lại một người nữa bị tẩy não thành công. Các người cười cái gì?
Khi chị không ở nhà, mẹ đều ở bên em. Bà ấy đã dạy em cách trang điểm, ăn mặc, cách làm anh Tần thích. Bà ấy cũng là người chăm sóc gia đình này. Thì giờ em mới hiểu cảm giác của chị khi nghe em nói những lời này trước đây là như thế nào. Em hiểu được là tốt rồi. Em đang nói chuyện với mọi người đấy. Đao Dao, đừng nói nữa. Đừng vì mẹ mà gây gổ với anh chị của con. Mẹ ơi, sao con có thể không nói được chứ? Mẹ là người duy nhất trong nhà này thực lòng tốt với con. Phải, cứ cho là bà ta vì tốt cho cô đi. Vì tốt cho cô mà lại biến cô thành kẻ lụy tình, để cô gả cho cái gã tra nam họ Tần đó. Kết quả là cô và Bạch Nguyệt Quang của gã đó cùng gặp tai nạn xe. Hắn chỉ lo cứu Bạch Nguyệt Quang của mình mà mặc kệ cô, khiến cô, một người tương lai sẽ là nghệ sĩ múa chính của quốc gia, lại sống dở chết dở trở thành kẻ tàn phế. Ai đang nói thế? Xem ra Đao Dao cũng có thể nghe thấy tiếng lòng của Nguyên Bảo, đỡ tốn công ta giải thích. Cô mất đi sự nghiệp, lại mất đi đôi chân, suốt ngày chỉ biết lấy nước mắt rửa mặt. Kết quả là gã đàn ông từ họ Tần kia còn nói với cô rằng cô chỉ mất đi đôi chân, còn Bạch Nguyệt Quang của hắn lại mất đi niềm vui. Cuối cùng cô tức không chịu nổi, nhảy lầu tự sát. Cái gì? Bai, Giai đã nguyền rủa tôi. Im đi, đừng trước mặt bà ta để lộ việc em cũng nghe được tiếng lòng của Nguyên Bảo. Chuyện này không có ai nói gì cả. Đao Dao, con nghe thấy gì vậy? Không có gì, con nghe nhầm rồi. Ý của chị cả là vừa rồi tôi nghe thấy là tiếng lòng của cô nhóc này. Thì ra là nó nguyền rủa tôi trong lòng, còn nói xấu anh Tần Tuấn của tôi. Tính ra thì tên tra nam đó chắc hôm nay sẽ lấy giải nhất cuộc thi khiêu vũ quốc tế, đáng lẽ thuộc về cô ấy. Đánh trao cho Bạch Nguyệt Quang của hắn, trực tiếp cắt đứt cơ hội vào đoàn múa quốc gia của cô ấy. Thật biết bị chuyện. Anh Tần sẽ không đối xử với tôi như lời nó nói đâu. Có phải đồng chí Ninh Giao đó không? Chúng tôi đến để thông báo với đồng chí, chúc mừng đồng chí đã đạt giải nhì trong cuộc thi khiêu vũ quốc tế toàn tỉnh. Giải nhì à? Nhưng lúc đó tất cả các giám khảo đều nói rằng tôi là người đứng nhất sao? Chuyện này thì chúng tôi không rõ. Nếu đồng chí có thắc mắc về kết quả thì hãy đi tìm huấn luyện viên của đồng chí là Tần Tuấn đi. Về phần kết quả là do anh ta phụ trách. Đao Dao, chuyện gì đã xảy ra vậy? Sao lại thế này? Giải nhất của mình thật sự mất rồi. Chẳng lẽ những gì cô ấy nói đều là thật sao? Thế nào? Bây giờ tin chưa? Không thể nào. Đây có thể chỉ là trùng hợp, cũng không thể chứng minh thứ hạng của em là do anh Tần giở trò. Không tin thì thôi. Dù sao thì lát nữa anh Tần của cô cũng sẽ lấy giải nhất vốn dĩ thuộc về cô, để đi lấy lòng Bạch Nguyệt Quang của anh ta thôi. Sau đó hai người họ sẽ ở trong văn phòng anh ta, mây mưa hú hí quên cả đất trời là gì. Lại là lời lẽ hổ báo gì thế này? Còn có loại bát quái này nữa à? Thích nghe lắm. Không thể nào, em đi tìm anh Tần ngay đây. Đao Dao, con đi đâu đấy? Cho tôi đi cùng với được không? Nếu chúng ta nhanh chân một chút, biết đâu vẫn còn kịp xem trực tiếp đấy. Ít thích thật đấy. Vậy tôi cũng đi. Lần đầu tiên trong đời được chứng kiến cảnh Bắc Giang đấy. Đừng có mà đùa cợt nữa, chúng ta cùng đi thôi. Không thì chỉ sợ Giao Giao sẽ bị đôi nam nữ đó bắt nạt. Mấy người này ngày nào cũng nói chuyện úp mở cái gì thế không biết. Tiểu Nguyệt, anh có một bất ngờ dành cho em. Cái gì vậy? Thật bí ẩn. Tiểu Nguyệt, đó không phải là bạn thân nhất của tôi, Bạch Nguyệt sao? Nhìn này, đây là gì? Giải nhất cuộc thi khiêu vũ thể thao toàn tỉnh. Bạch Nguyệt, nhưng người giành giải nhất không phải Ninh Giao sao? Người mà anh nói đạt giải nhất chính là em. Đúng là em đấy. Ghê tởm thật. Anh ta tưởng làm thế này là ngầu lắm sao? Em không cần. Cầm lấy đi, có cái này rồi. Em có thể trực tiếp vào đoàn ca múa nhạc quốc gia đấy. Đó chẳng phải là ước mơ của em sao? Rõ ràng là cướp giải nhất của người ta để đi cửa sau cho tiểu tam của mình. Sao anh ta có thể nói ra vẻ chính nghĩa thế? Vì anh đã nói vậy rồi. Vậy thì em đành miễn cưỡng nhận vậy. Làm gì vậy? Em chỉ là nhận bằng khen này thôi, không có nghĩa là em và anh có gì đâu. Bạch Nguyệt không phải loại phụ nữ tự hạ thấp mình. Ninh Giao là bạn thân nhất của em không thể phụ lòng cô ấy. Cô gái này vẫn còn có chút tiết tháo đấy chứ. Không tệ, phải, chúng ta trong sạch mà. Chỉ là tay anh hơi lạnh. Anh có thể cho anh mượn ngực em sưởi ấm chút không?
Được thôi, vậy thì hết cách rồi. Ra là vậy, hóa ra chỉ là đang lạc mềm buộc chặt. Cuối cùng tôi vẫn bị kéo vào trò chơi của các người. Ninh Giao đâu? Đao Giao, không phải như cậu thấy đâu. Cô làm gì vậy? Muốn đánh người thì đánh tôi này. Đây là anh nói đấy nhé. Ngầu quá. Tôi vừa nãy còn lo lắng cô ấy sẽ không chịu nổi cú sốc mà suy sụp. Bây giờ xem ra cô ấy quả không hổ danh là em gái của đại tiểu thư. Đánh tên Tra Nam và tiểu tam kia thật là hả hê. Đao Giao, cậu thật sự hiểu lầm rồi. Mình và anh Tần không phải là mối quan hệ như cậu nghĩ. Hiểu lầm thôi. Ý cô là hai người nam nữ đơn chiếc lén lúc gặp nhau trong văn phòng lúc nửa đêm, rồi anh ta còn trao đổi giải nhất vốn dĩ thuộc về tôi cho cô. Dù trong cô có vẻ không tình nguyện nhưng cũng lập tức nhận lấy còn gì. Sau đó còn định dùng lồng ngực ấm áp của mình để sưởi ấm đôi bàn tay lạnh giá của anh ta. Vậy mà hai người bảo là trong sáng à? Tôi, tốc độ nói này không đi thi rap Việt thì phí quá. Đương nhiên rồi, cũng không nhìn xem là em gái của ai. Hồi nhỏ tôi cãi nhau với nó, thường xuyên bị nó nói cho khóc. Đao Giao, em bình tĩnh lại đi. Anh biết giải nhất đó là của em, nhưng Tiểu Nguyệt cần giải thưởng này. Dù sao thì việc vào được đoàn ca múa nhạc quốc gia cũng là ước mơ của cô ấy mà. Thế anh có biết ước mơ của tôi là gì không? Đó chính là hy vọng mỗi một gã đàn ông tồi ngoại tình và tiểu tam đều phải nổ tung tại chỗ. Đã thật. Đao Giao, không ngờ em lại lợi hại đến thế. Mắng lũ Tra Nam đúng là hết chỗ nói. Đao Giao, sao tự nhiên con bé lại khóc? Lúc nãy chẳng phải cô ấy đánh người rất ngầu sao? Trong đâu có vẻ gì là đau lòng đâu. Tiểu Tranh, kể từ khi cậu trượt đại học rồi bị Linh Linh đá thì cậu chẳng còn yêu đương gì nữa đúng không? Đồ trai thẳng ngốc nghếch, đáng đời kiếp pha. Không phải, mắng tôi làm gì chứ? Tôi nói sai gì à? Tại sao? Tại sao cái gì chứ? Em đối xử với anh ta tốt như vậy, yêu anh ta nhiều như vậy. Tại sao anh ta vẫn phản bội em? Có phải là em vẫn chưa đủ tốt? Có phải là Bạch Nguyệt xinh đẹp hơn em, eo thon hơn em, chân dài hơn em? Không phải đâu. Ninh Giao, em nhớ kỹ này. Đàn ông ngoại tình không phải vì em không đủ tốt, không đủ yêu anh ta, mà chỉ vì họ không kiểm soát nổi phần dưới của mình mà thôi. Trái tim đàn ông là thứ rẻ mạt nhất trên thế giới này. Đừng bao giờ hy sinh bản thân chỉ để cố gắng giành lấy tình yêu và sự sủng ái của họ. Thế chị ngày xưa chẳng phải cũng bỏ trốn theo trai sao? Cái miệng nhỏ của em cũng ngọt như bôi mật nhỉ. Chuyện không đâu cũng khơi ra. Cho nên sau đó chị mới gặp quả báo đấy. Sau khi bỏ trốn cùng hắn thì mới nhận ra, hóa ra người đàn ông miệng thì nói muốn bên chị trọn đời trọn kiếp, lại có thể giả chết để thoát thân, đâm mưu chiếm đoạt gia sản của chị. Đáng sợ vậy sao? Thế nên đừng đặt hết hy vọng của bản thân vào đàn ông. Vận mệnh phải nằm trong tay mình mới an tâm được. Em hiểu rồi. Ngày mai em sẽ chia tay gã tồi đó, sẽ cắt đứt hoàn toàn. Đừng mà, hắn ta còn đang giữ giải thưởng của em đấy. Có nó rồi thì mới có thể đường hoàng vào đoàn ca múa nhạc quốc gia. Chẳng phải đó cũng là ước mơ từ nhỏ của em sao? Nghe chị này, ngày mai em cứ làm thế này. Anh Tần, dùng trứng gà lăn đi, sẽ nhanh tan sưng hơn đấy. Tiểu Nguyệt, em vẫn là em tốt nhất. Vết thương vẫn còn đau sao? Đao Giao ra tay tàn nhẫn quá rồi, chẳng hề màng đến thể diện và uy nghiêm của đàn ông anh. Cô ấy không phải là thực sự muốn cắt đứt với anh đấy chứ. Vậy còn giải nhất của tôi sẽ không bị hủy chứ? Tiểu Nguyệt đừng lo lắng, anh hiểu cô ấy chỉ giỏi nói thôi. Thực ra không thể rời xa anh. Cứ xem đi, anh cá là cô ấy không quá 3 ngày, nhất định sẽ quay lại cầu xin anh tha thứ cho cô ấy. Em xem, anh đã nói gì mà. Tin nóng, chỉ đạo đội múa Tần Tuấn
và nữ diễn viên Bạch Nguyệt nửa đêm ở văn phòng lén lút ngoại tình. Ngoại tình, đúng là ngoại tình mà. Chuyện này là sao đây? Cái gì? Chẳng phải trước đây Tần Tuấn đang quen Ninh Giao sao? Sao giờ lại dính líu với Bạch Nguyệt rồi? Ninh Giao, cô đừng có mà quá đáng quá mức. Tôi và Tiểu Nguyệt chỉ là quan hệ bạn bè thôi. Cô tưởng cứ vô lý gây sự thế này là thực sự có thể níu kéo tôi sao? Anh chẳng qua chỉ là thứ rác rưởi. Cô ta muốn thì tôi nhường cho đấy. Hôm nay tôi đến đây là để lấy lại những gì thực sự thuộc về mình. Ai cũng biết tôi đã trả giá bao nhiêu cho cuộc thi này. Mỗi ngày ở phòng tập tôi luôn là người đến sớm nhất và về muộn nhất. Cuối cùng cũng đổi lại được màn trình diễn hoàn hảo trong cuộc thi. Tất cả giám khảo đều nói rằng tôi xứng đáng là người đứng nhất. Nhưng tại sao cuối cùng tôi chỉ nhận được giải nhì, trong khi Bạch Nguyệt, người đã mắc 2 lỗi và ngã một lần khi thi đấu, lại giành được giải nhất? Cái gì? Ninh Giao vậy mà không phải hạng nhất sao? Lúc cậu ấy thi đấu tớ đã đi xem rồi, thực sự nhảy rất tốt mà. Thế mà không được giải nhất ư? Không được. Nếu cứ tiếp tục thế này, chuyện tôi đi cửa sau cho Tiểu Nguyệt sắp bị vạch trần rồi. Ninh Giao, nói gì cũng phải có bằng chứng. Cô để chứng minh thế nào rằng người giành giải nhất cuộc thi này phải là cô? Nếu có bản lĩnh thì gọi tất cả giám khảo quay lại đây, bảo họ chấm điểm lại đi. Giám khảo của cuộc thi đó đều là những nhân vật có máu mặt ở kinh thành. Ninh Giao, cô ta dù có bản lĩnh đến đâu cũng không thể nào mời họ quay lại được. Dù sao cũng không có bằng chứng. Sợ cái gì chứ? Ninh Giao, tôi biết trong lòng cậu vẫn luôn ghen tị với tôi, vì lần thi đấu đó tôi đã thể hiện vượt trội. Tôi đều hiểu cho cậu mà. Cô thấy cái tát tối qua vẫn chưa đủ đau sao? Còn muốn ăn thêm à? Cãi nhau cái gì thế? Còn chưa thấy đủ mất mặt sao? Đội trưởng thì giỏi múa mép khua môi thì có gì là ghê gớm chứ. 3 ngày sau có một buổi vũ hội hóa trang. Không quan trọng thân phận, chỉ xem kỹ năng nhảy. 2 đứa đều đi tham gia. Đến lúc đó ai giành được sẽ biết ai lợi hại hơn. Vũ hội hóa trang cần có bạn nhảy tham gia. Ổng rồi. Bạn nhảy của tôi từ trước đến nay đều là Tần Tuấn. Các nam diễn viên trong đoàn cũng đều có bạn nhảy của mình, sẽ không muốn đi cùng tôi đâu. Hơn nữa, khiêu vũ đòi hỏi sự ăn ý nhất giữa các bạn nhảy. Giờ phải làm sao đây? Được, quyết định vậy đi. Anh Tần, anh làm bạn nhảy của em nhé. Được. Đao Dao, sao cậu không nói gì nữa vậy? Là không dám sao? Cậu sợ mình kém cỏi hơn người khác nên sẽ bị tôi vượt mặt à? Thách thì thách, ai sợ ai nào. Để tôi xem cô làm cách nào trong vòng 3 ngày tìm được một bạn nhảy mới, ăn ý với mình. Thế là bạn nhảy thôi mà. Ai bảo khiêu vũ giao lưu thì bắt buộc phải là nam nữ mới nhảy được chứ. Ai thế kia? Trông ngầu quá đi. Sao nhìn giống con gái thế nhỉ? Đương nhiên là đại tiểu thư, người dù đóng vai nam hay nữ đều xuất sắc như nhau rồi. Họ nhảy đẹp quá đi. Thật ăn ý quá. Cứ như là đã phối hợp với nhau 10 mấy năm rồi vậy. Đúng là đại tiểu thư. Chỉ mới dạy một lần, tập luyện có 3 ngày mà đã nhảy được thế này, thật sự quá lợi hại. Nếu mà ở thời hiện đại thì chắc chắn cũng là một blogger về vũ đạo rồi. Thì ơi, nhiều người đang nhìn chúng ta quá. Xem ra buổi dạ vũ lần này chúng ta thắng chắc rồi. Đừng chủ quan, tập tiếp đi. Với trình độ này, giải nhất buổi khiêu vũ lần này chắc chắn là của họ rồi. Tất nhiên rồi. Nếu không giành được giải nhất, chắc chắn là có khuất tất. Sao cô ta lại lườm chúng ta nhỉ? Mất trí à? Ninh Giao, tôi sẽ không để cô được như ý nguyện đâu. Cảm ơn. Đại tiểu thư đâu rồi? Giày múa của chị ấy bị hỏng rồi, đi thay đôi khác. Không đúng.
Đại tiểu thư, chị thì không sao chứ, đỡ chị dậy. Không được. Có người bỏ kim vào trong giày của chị. Giờ chị không đứng dậy nổi nữa rồi. Thật sao? Vậy còn cuộc thi của Giao Giao thì sao? Phải làm sao đây? Dám động vào chị tôi à? Tôi liều mạng với cô. Đao Giao, đánh người là sẽ bị cấm thi đấu đấy. Cô ta cố tình khiêu khích em thôi. Nhịn đi. Vậy để tôi ra mặt là được chứ gì. Sao tự nhiên cái mình lạnh toát thế này? Cứ như sắp gặp chuyện chẳng lành đến nơi rồi. Nếu bây giờ mà xảy ra chuyện gì thì trận đấu này sẽ bị hủy ngay lập tức. Đao Giao sẽ không bao giờ chứng minh được bản thân nữa. Em yên tâm đi, đừng lo cho vết thương của chị. Có Nguyên Bảo ở đây sẽ không có chuyện gì đâu. Đã đi đến bước này rồi thì em nhất định phải tiếp tục. Không phải vì ai cả, mà là vì chính bản thân em. Đi đi. Đồng chí này, buổi khiêu vũ của chúng tôi phải có bạn nhảy mới được tham gia. Bạn nhảy của cô đâu? Tôi. Có những người đến cả quy định thi đấu cũng không nắm rõ sao? Ai là mau cút về đi cho rồi, đỡ phải làm mất thời gian của mọi người. Ai bảo tôi không có bạn nhảy? Dáng cao, chân dài, dài thẳng, đúng là tố chất để khiêu vũ. Chọn cậu đấy. Cậu ấy chính là bạn nhảy của tôi. Tôi á. Nhưng tôi chỉ biết xem thôi chứ có biết nhảy đâu. Cậu cứ nghe theo tôi là được. Tôi bảo đi hướng nào thì cứ đi hướng đó. Bảo xoay thì xoay. Đừng sai là được. Nhưng tôi... Cuộc thi bắt đầu. Nhanh nhanh nhanh. Không kịp nữa rồi. 1 2 3. Dám dẫn một người chưa từng biết nhảy khiêu vũ đi thi quốc tế. Ninh Giao, tôi muốn xem lát nữa cô sẽ thua thảm hại đến mức nào đây. Tiến lên. Lùi lại. Đúng rồi. Cuối cùng là giơ tay lên. Để tôi xoay một vòng. Tốt lắm. Cậu làm được rồi. Đáng ghét. Vậy mà bọn chúng không hề mắc lỗi. Không sao. Không mắc lỗi không có nghĩa là xuất sắc. Thằng cha đó chỉ là người qua đường mà cô ta tiện tay kéo vào thôi. Sao sự phối hợp của bọn chúng có thể ăn ý như chúng ta? Giải nhất chắc chắn là của chúng ta rồi. Vất vả rồi. Không ngờ nhảy xong bài này cậu lại không sai một nhịp nào. Cũng khá đấy chứ. Đều là nhờ cậu chỉ đạo tốt. Tôi chỉ cần nghe theo sự chỉ đạo là được. Tôi, Ninh Giao, 5 tuổi đã bắt đầu tập khiêu vũ quốc tế rồi. Chỉ đạo một tên nhóc ngốc nghếch thì vẫn còn dư sức. Cô là Ninh Giao, từng tham gia cuộc thi khiêu vũ thể thao toàn tỉnh. Là Ninh Giao đó sao? Đúng vậy. Chính vì giải nhất cuộc thi khiêu vũ của tôi bị người ta cướp mất, nên tôi mới đến tham dự buổi khiêu vũ này để chứng minh bản thân. Sao nào, cậu biết tôi sao? Thì ra là vậy. Cậu đang lầm bầm cái gì thế? Không có gì. Trọng tài sắp công bố kết quả rồi. Chúng ta ra phía trước nghe đi. Sau khi ban tổ chức thảo luận sôi nổi, giải nhất của cuộc thi khiêu vũ lần này là cặp đôi này. Cặp đôi này. Thật đáng tiếc. Tôi còn tưởng cô gái kia chắc chắn sẽ giành giải nhất chứ. Thực ra chúng tôi đã do dự rất lâu rằng có nên trao giải nhất cho cặp đôi này không. Dù sao thì cô ấy nhảy thực sự rất xuất sắc. Chỉ tiếc là anh chàng kia lại có phần kém hơn một chút khiêu vũ giao tiếp. Dù sao cũng là một điệu nhảy đòi hỏi sự phối hợp giữa nam và nữ. Vì vậy, đúng vậy, nếu cô ấy nhảy cùng người bạn nhảy ban đầu của mình chắc chắn sẽ giành được giải nhất. Xin lỗi nhé. Là tôi làm cậu liên lụy rồi. Không sao đâu.
Đâu phải lỗi của cậu. Vốn dĩ là do tôi cố tình kéo cậu đi mà. Thật ra, tôi đã sớm biết hôm nay có lẽ sẽ không thắng nổi. Chỉ là vẫn muốn thử một lần thôi. Không muốn bản thân làm gia đình thất vọng. Chúc mừng cô đã trở thành nữ hoàng khiêu vũ hôm nay. Phải làm sao đây Ninh Giao? Thấy rồi chứ, hình như cô thua rồi. Vậy thì quán quân vũ hội hóa trang và giải nhất cuộc thi khiêu vũ quốc tế cấp tỉnh đều là của tôi rồi. Tôi thật sự là không ưa con nhỏ này lâu rồi. Lần này vừa hay ân oán mới cũ, tính một thể. Khoan đã. Vũ hội hóa trang này chúng tôi cam tâm chịu thua. Nhưng giải nhất cuộc thi khiêu vũ quốc tế cấp tỉnh không thể là cô được. Mày là ai? Lời mày nói thì có tích sự gì chứ? Vậy thì hãy nhìn cho kỹ tôi là ai. Anh là... Đây chẳng phải là công tử, nhà giám đốc sở văn hóa Thẩm sao? Sao cậu ta lại ở đây? Bạn nhảy của cô bé này lại chính là công tử nhà họ Thẩm. Lai lịch cậu ta không nhỏ đâu. Anh chính là giám khảo người của cuộc thi khiêu vũ quốc tế tỉnh thiếu gia Thẩm. Xin lỗi, thiếu gia Thẩm, là tôi có mắt không tròng. Anh là giám khảo cuộc thi khiêu vũ tiêu chuẩn quốc gia cấp tỉnh. Vậy mà anh còn nói mình không biết khiêu vũ giao tiếp. Cũng không sai. Tôi thực sự không biết nhảy, chỉ biết xem. Vậy nên tôi mới thắc mắc. Màn trình diễn xuất sắc của Ninh Giao trong cuộc thi đó là do tôi tận mắt chứng kiến. Kỷ lục điểm số cao nhất của cô ấy là do chính tay tôi lập nên. Nhưng cuối cùng người đứng đầu tại sao lại biến thành như vậy? Một kẻ hạng 2. Tôi. Đương nhiên là gì? Người tình của cô ta đã giúp cô ta gian lận kết quả. Nhìn này, đây là gì? Giải nhất cuộc thi khiêu vũ tiêu chuẩn toàn tỉnh Bạch Nguyệt. Nhưng người đoạt giải nhất không phải Ninh Giao sao? Không. Người mà anh nói đạt giải nhất chính là em. Trời ơi, anh ta cứ thế cướp lấy giải nhất của người ta để đưa cho bạn gái mình. Đúng là đồ tồi. Ai đang ở trong phòng phát thanh thế? Ai đang bật ghi âm vậy? Em chỉ nhận tấm bằng khen này thôi, chứ không có nghĩa là em với anh có gì với nhau. Bạch Nguyệt không phải loại phụ nữ tự hạ thấp mình đâu. Ninh Giao là bạn thân nhất của em không thể phụ lòng cô ấy. Cái gì? Người phụ nữ này vậy mà lại là bạn thân nhất của Ninh Giao đấy. Thật ghê tởm. Miệng thì nói là không thể phụ lòng cô ấy, thế thì đừng có nhận chứ. Cướp giải thưởng của người ta lại còn ra vẻ thanh cao. Đúng là đạo đức giả. Không, nếu còn tiếp tục phát họ sẽ nghe thấy những lời phía sau mất. Như vậy không được đâu, các ngươi không được nghe. Mau bịt tai lại. Vâng, chúng ta trong sạch. Chỉ là tay anh hơi lạnh. Có thể mượn ngực của em sưởi ấm không? Được thôi, vậy hết cách rồi. Thật là xấu hổ quá đi. Những lời này cũng nói ra được. Thật là tác phong không đứng đắn. Tôi thấy đội múa đáng lẽ phải đuổi hai con sâu làm rầu nồi canh này đi. Đuổi việc. Đuổi việc. Thì ra là vậy. Cô đã chịu thiệt thòi rồi. Đợi tôi trở về kinh đô, tôi sẽ liên hệ ngay với người bên sở văn hóa điều tra rõ việc này. Nhất định sẽ trừng trị nghiêm khắc hai kẻ đó. Trả lại giải nhất vốn thuộc về cô. Cảm ơn anh. Thẩm thiếu. Lúc đó tôi cũng là người đàn bà này mê hoặc nên tôi mới can thiệp vào kết quả. Anh xem liệu có thể khoan hồng cho tôi không? Anh Tần, anh đang nói gì vậy? Rõ ràng là chính anh cầm bằng khen đến tìm tôi, nói muốn dừng giải nhất cho tôi mà. Chẳng phải cô cũng đã nhận rồi sao? Lợi ích của giải nhất này cũng là cô vơ vét hết. Đáng lẽ chỉ nên phạt một mình cô thôi. Tại sao lại phạt tôi? Anh giờ thì nhìn rõ hắn là người gì rồi chứ. Trước đây anh ta đối xử với tôi thế nào thì bây giờ sẽ đối xử với cô như vậy. Ít nhất thì anh ấy cũng vì tôi mà vứt bỏ cô. Cho dù tôi có đáng thương thì cô cũng chỉ đáng thương hơn tôi mà thôi. Vì cô chẳng được ai yêu thương cả. Đáng lẽ ra phải nghĩ đến là không thể nói chuyện với cô. Thôi bỏ đi. Ai nói cô ấy không được ai yêu? Cô biết mà. Tại sao tôi lại xem khiêu vũ thể thao mà không biết nhảy? Bởi vì từng có một cô gái trước mặt tôi nhảy một điệu nhảy khiến tôi nhớ mãi không quên. Vì vậy tôi đã xem 10 năm các cuộc thi khiêu vũ chỉ để tìm lại bóng dáng đó. Và tháng trước cuối cùng tôi đã gặp lại cô ấy trong cuộc thi khiêu vũ thể thao cấp tỉnh. Trong sách còn có đoạn này sao? Sao tôi không nhớ gì cả? Cô ấy vẫn xuất sắc như ngày nào, đã đạt được thành tích hạng nhất. Ban đầu tôi đã lấy hết can đảm để muốn làm quen với cô ấy. Nhưng lại nghe nói cô ấy đã có người yêu, đành phải từ bỏ. Bây giờ
Em có thể cho anh một cơ hội làm quen với em không? Mình nhớ ra rồi, trong nguyên tác đúng là có nhân vật này. Sau khi Ninh Giao bị gã tra nam ép đến mức nhảy lầu, anh ta đã sống độc thân cả đời, còn thường xuyên đến trước mộ Ninh Giao. Nhìn anh ta kìa, hóa ra là vì cậu ta thầm thương Ninh Giao à. Ra thì cậu ta đúng là một đối tượng đáng tin cậy hơn Tần Tuấn nhiều. Hơn nữa, Ninh Giao có một người theo đuổi chất lượng như vậy thì sao còn để mắt đến cả dẻo mỏ đó chứ. Đúng, chỉ có Bạch Nguyệt mới coi nửa tảng thịt heo đó như báu vật mà bảo vệ thôi. Đồng ý đi. Xin lỗi, hiện tại tôi chưa muốn. Tại sao vậy? Đúng vậy, Thẩm Thiếu là người tốt như vậy mà. Thẩm Thiếu, tôi biết anh rất tốt. Cũng rất cảm ơn anh đã thích tôi trong thời gian dài như vậy. Nhưng điều tôi nghĩ đến hiện tại chỉ là vào đoàn ca múa nhạc quốc gia, phát triển tốt sự nghiệp của mình. Còn về câu hỏi của anh, tôi có thể trả lời sau khi trở thành diễn viên múa chính của quốc gia. Được. Anh nhất định sẽ đợi em. Đao Giao, giỏi lắm. Cuối cùng em cũng trưởng thành rồi. Chị, chúng ta đi thôi. Khoan đã. Xong rồi, giờ thì chẳng còn gì nữa, giờ thì hay rồi. Đi thôi. Chuyện lần này may mà có Nguyên Bảo. Tôi cũng nên cảm ơn cô ấy thật nhiều. Cho em này. Cái gì đây? Coi như là quà cảm ơn em. Nhẫn sắc mạ vàng à? Tôi không cần đâu. Cái gì? Đây là vật đính ước mà gã tra nam đó tặng tôi. Hắn bảo chiếc nhẫn này được làm bằng vàng ròng, là di vật của mẹ hắn. Vì thấy áy náy nên tôi đã tặng hắn biết bao nhiêu đồ quý giá. Không ngờ chỉ là đồ mạ vàng, nhẫn giả. Cái tên khốn này. Biết thế lúc nãy. Đáng lẽ phải đá thêm mấy phát nữa mới hả dạ. Yên tâm, bọn chúng sẽ sớm bị quả báo thôi. Sao thế này? Sao người tôi lại đột nhiên ngứa thế này? Anh Tần, anh. Em cũng. Tôi vừa rắc lên người bọn chúng là bột ngứa ngàn năm đấy. Một khi đã dính phải sẽ ngứa ngáy vô cùng. Cho dù có cào rách, toàn bộ da thịt trên người cũng không thể dứt được cơn ngứa thấu xương đó. Từ nay về sau muốn sống không được, muốn chết cũng không xong. Coi như đã báo được mối thù. Họ làm bị thương đại tiểu thư rồi. Thủ đoạn này quả không hổ danh là tiểu tỳ hưu tâm độc thủ lạc. Sau này mình tuyệt đối không được chọc vào cô ấy. Không đúng, cũng tuyệt đối không được chọc vào chị cả. Chị cả, em gái. Cuối cùng thì hai người cũng về rồi. Sao vậy? Sao vậy? Tóc anh bị pháo bắn trúng à? Em yêu tinh chạy đâu cho thoát. Chính là đứa bé đó, em nói cho mọi người. Em bé đang làm gì vậy? Không được đánh người. Trả lại kiếm gỗ cho tôi. Ninh Ngọc, con là chị cả, chuyện gì vậy? Vừa về đã làm em trai con khóc rồi. Em trai? Vậy mà đã lớn thế này rồi. Trả kiếm cho em. Mẹ nói mọi thứ trong nhà này đều là của em. Em trai vừa mới chào đời không lâu thì tôi đã rời đi, bỏ lỡ quá trình trưởng thành của nó. Không ngờ nó lại bị Hà Liên cầm dạy dỗ thành ra thế này. Cái tính cách ngang ngược hống hách thì có thể trả kiếm cho em, nhưng em không được phép dùng nó để đánh người. Nghe thấy chưa? Xem ra trước đây Ninh Tranh, Ninh Giao chẳng qua chỉ là bị lôi kéo hư hỏng thôi. Vốn dĩ vẫn là những đứa trẻ thông minh, hiểu chuyện. Cuối cùng ta cũng được tận mắt thấy đám trẻ ranh thực thụ là như thế nào rồi. Giờ thì cuối cùng cũng biết bản tiểu thư tốt thế nào rồi chứ gì. Cô ấy lại khen mình rồi.
Sao thằng bé có vẻ không nghe thấy tiếng lòng của Nguyên Bảo nhỉ? Rõ ràng là ta với Ninh Giao, Ninh Tranh đều nghe thấy mà. Thôi được rồi, được rồi. Nó vẫn còn là một đứa trẻ. Hơn nữa lại là em ruột của con. Con có cần phải so đo với nó như vậy không? Lão gia về rồi. Ba. Con không sao chứ? Ba. Đời này còn có thể nhìn thấy ba. Thật tốt quá. Ba nhìn xem. Thì về nhà rồi. Đi một chuyến mà lâu quá chừng. Về nhà là làm cho cả nhà trở nên hỗn loạn. Ba. Thị không gây chuyện. Thị ấy còn giúp con và Ninh Tranh. Đừng nói nữa. Những chuyện cô ấy làm, Đi Hà của con đều kể cho ba trong thư rồi. Huống hồ, ba còn chưa vào nhà đã nghe thấy cô ấy mắng Viễn Nhi. Đi ấy nói dối, rõ ràng là gì ấy. Em định giải thích với ba thế nào đây về những gì chúng ta biết? Chẳng lẽ em định nói với ông ấy là vì chúng ta nghe được tiếng lòng của Nguyên Bảo nên mới phát hiện ra bộ mặt thật của bà ta sao? Ở đây nhiều người lắm miệng. Hay là đợi dịp riêng tư rồi hãy nói? Mình à, đều tại em không bảo vệ tốt cho Viễn Nhi, cũng không dạy dỗ tốt các con. Mình đã làm đủ tốt rồi. Từ khi Tĩnh Nhàn sinh ra Viễn Nhi, rồi khó sinh mà qua đời, vẫn luôn là mình giúp tôi chăm sóc ba đứa trẻ không cùng huyết thống với mình, nuôi nấng chúng khôn lớn. Tiếng gì thế? Tôi cứ tưởng Ninh lão gia kinh doanh giỏi giang như vậy thì hẳn là người thông minh lắm chứ. Không ngờ đến chuyện gia đình lại hồ đồ đến thế. Ông nhìn cho kỹ đi. Thằng bé Ninh Viễn đó có thực sự là con ruột của ông không? Đây là giọng của con bé đó mà. Lời cô ta nói là có ý gì? Đó thực ra là con riêng của cô ta với người đàn ông khác. Không ngờ đúng không? Bấy nhiêu năm qua ông thực ra đều đang nuôi con cho người đàn ông khác. Đúng vậy. Thái độ của Hà Liên Cầm đối với em trai rõ ràng khác với Ninh Giao, Ninh Tranh. Hơn nữa vừa rồi em trai cũng không nghe thấy tiếng lòng của Nguyên Bảo. Trả kiếm cho em. Mẹ nói mọi thứ trong nhà này đều là của em. Một đứa trẻ nhỏ như vậy có thể nói ra những lời như vậy, chắc chắn là do Hà Liên Cầm đã nói vào tai nó vô số lần mà nó học được. Trong chuyện này chắc chắn có vấn đề. Hà Liên Cầm này cũng là một người tàn nhẫn. Năm đó cô ta chỉ là một y tá nhỏ đỡ đẻ trong bệnh viện. Chỉ vì nhìn trúng để chiếm đoạt quyền thế nhà họ Ninh, ả đã giở trò trong thuốc của mẹ đại tiểu thư khiến bà khó sinh mà qua đời. Cái gì? Cái chết của mẹ lại là do ả giở trò sao? Người đàn bà mất hết nhân tính đó rốt cuộc còn làm những chuyện gì nữa? Rồi ả thừa lúc người nhà họ Ninh đang chìm trong đau thương đã tráo con của mình với tiểu thiếu gia thực sự của nhà họ Ninh, rồi thuận thế gả vào nhà họ Ninh, giả vờ giúp nhà họ Ninh chăm sóc con cái, thực chất là dốc hết tâm tư nuôi hư tất cả con cái nhà họ Ninh để con trai mình thừa kế sản nghiệp nhà họ Ninh, ăn hết của cả nhà họ Ninh. Đáng thương tiểu thiếu gia nhà họ Ninh cứ thế bị cô ta trực tiếp vứt ra đường. Bây giờ ngay cả sống hay chết cũng khó nói. Tiện nhân, bà còn là người không? Tiểu Tranh, con bị làm sao thế này? Lão gia, mình mau nhìn xem kìa, Ninh Ngọc vừa về đến nơi, họ đã dám ra tay với em rồi. Câm miệng. Dẫn đứa trẻ cút ra ngoài ngay. Cút. Mau nói tiếp đi. Viễn Nhi thật sự đang ở đâu? Liệu còn tìm lại được không? Thực ra đứa trẻ đó cũng không phải là không tìm được. Thực ra đứa trẻ đó cũng không phải là không tìm được, chỉ là linh lực ở nhân gian quá mỏng manh, tu vi của ta mãi không thể hồi phục. E rằng phải ăn hết số vàng cao bằng ngọn núi nhỏ mới có thể tìm được. Nhưng nhà họ Ninh đã sớm bị mẹ kế rút ruột hết rồi, làm gì có nhiều tiền như vậy chứ. Thôi được rồi, đừng nghĩ nhiều nữa. Ta chỉ cần bảo vệ tốt đại tiểu thư là đủ rồi. Đại tiểu thư, em đi chơi đây. Đi đi. Nguyên Bảo, em lại giúp nhà họ Ninh chúng ta một việc lớn rồi. Em là ân nhân của cả nhà họ Ninh. Ba, vừa rồi ba cũng nghe thấy tiếng lòng của Nguyên Bảo rồi, đúng không? Ý của con là mọi người cũng đều nghe thấy sao? Đúng vậy. Chính vì nghe được tiếng lòng của Nguyên Bảo, chúng con mới phát hiện ra chuyện Tiểu Tranh thi trượt đại học thật ra là do bà ta giở trò. Còn nữa Tiểu Giao, sau này còn vì sự dẫn dắt của bà ta mà trở thành người tàn tật, cuối cùng nhảy lầu tự sát. Không ngờ cô ta lại còn đối với các con làm những chuyện này. Xem ra những năm nay sự quan tâm của ta đối với chị em các con thật sự quá ít. Năm đó ta cưới cô ta về vốn dĩ là muốn có người thay ta lo việc nhà,
chăm sóc các con, không ngờ lại được không bù mất. Ba, bây giờ không phải lúc nói chuyện này. Chúng ta phải nhanh chóng chuẩn bị vàng bạc cho Nguyên Bảo, để cô ấy khôi phục tu vi, tìm được em trai. Nếu em trai thật sự như cô ấy nói, không rõ lai lịch, chậm một ngày là em trai thêm một phần nguy hiểm đấy. Được. Chú Trương, chú đi chuẩn bị đi. Mang tất cả giấy tờ nhà đất và hợp đồng cửa tiệm của nhà họ Ninh đến đây. Dù có phải tiêu tốn bao nhiêu tiền bạc, thì dù có phải bán sạch gia sản, tôi cũng phải tìm ra thằng bé. Không đúng. Sao vậy? Trước đây cô ta đã lấy cớ tránh thuế, đã chuyển phần lớn tài sản trong nhà sang đứng tên cô ta hết rồi. Giờ đây, nhà họ Ninh gần như chẳng còn tài sản nào có thể quy đổi thành tiền. Vậy thì chúng ta cứ lật bài ngửa với ả đi, bắt cóc ả, ép ả phải nhả hết số tài sản đó ra. Không được. Dù nó có nhả ra, thì việc bàn giao và bán tháo số tài sản đó đều cần có thời gian. Dù chúng ta có thể chờ, thì em trai cũng không thể chờ được. Chúng ta có bao nhiêu tiền trong tay, hãy kiểm tra trước đi. Đây là số tiền thì được chia từ mỏ trước đây. Trừ đi phần đã cho Nguyên Bảo ăn thì không còn lại bao nhiêu. Nhưng lần chia tiếp theo phải đợi đến đầu tháng sau. Em sẽ mang tất cả trang sức và quần áo của mình đi bán hết. Còn em nữa, tôi có thể đến bệnh viện phụ giúp, xem có kiếm được chút tiền công nào không. Không, chừng đó vẫn còn chưa đủ. Đều tại ba, là do người làm ba như ta vô dụng. Dù ta có phải đi bán máu, thì cũng phải tìm cho bằng được Viễn Nhi. Phải làm sao đây? Cố lên. Lên đi chứ. Cắn đi, chắc chắn sẽ thắng mà. Xong đời rồi. Của anh sắp bị ăn ba rồi. Anh thua rồi. Cô nói cái quái gì vậy? Của ông đây, vừa to vừa khỏe, sao có thể bị nó, cái thằng bé tí đó ăn ba được? Đúng vậy đó, cô bé con. Không hiểu thì đừng nói bậy, không tin thì thôi. Sao cô đoán được vậy? Thì là thắng thua thôi mà. Tôi tùy tiện mở thiên nhãn là thấy ngay thôi. Nhìn là biết chém gió rồi. Chém gió đấy à? Tôi có cách rồi. Nào. Tài. Xỉu. Tài. Thì đây chính là cách mà chị nói sao? Cách này á? Chúng ta phải kiếm được nhiều tiền nhất trong thời gian ngắn nhất. Đi tìm đàn em thôi, đây là cách nhanh nhất. Nhưng 10 lần cờ bạc thì 9 lần thua. Chúng ta e rằng còn chưa thắng được tiền, đã thua sạch vốn rồi. Cho nên, thì không phải là đã mang cả hát theo rồi sao? Nguyên Bảo mở thiên nhãn là có thể nhìn thấu thắng thua. Ván cờ bạc lần này, chúng ta thắng chắc rồi. Đúng vậy. Sao em lại quên mất thần thú của nhà mình chứ? Đi thôi. Đi mau. Nhóc con, nhóc đang ra hiệu gì vậy? Nói đi. Em thấy chắc nó không nói được đâu. Chắc là đói rồi, muốn xin chút đồ ăn. Nhóc con, ăn kẹo đi. Thằng nhóc con này làm gì vậy? Buông ra. Ninh Tranh, nhanh tránh ra. May quá, mới không để mắt đến nó một phút mà suýt nữa thì xảy ra chuyện. May mà cậu bé đó kịp thời đẩy nó ra. Vậy là cậu bé đó vừa rồi đã cứu Ninh Tranh. Xin lỗi em nhé. Anh đã hiểu lầm em. Không sao ạ. Em bé, kẹo này bị bẩn rồi. Thì còn cái mới này. Lạ thật. Sao tôi vừa nhìn thấy đứa bé này có một sự thân thuộc và gần gũi không thể diễn tả. Nhóc con, em là con nhà ai vậy? Nó à? Nó chỉ là một nô lệ câm, được nuôi như cẩu trong sòng bạc thôi. Chắc là đầu óc có vấn đề, ngày nào cũng lảng vảng ở đây. Cô sờ nó xong nhớ rửa tay đấy. Trên người nó không biết có bệnh gì bẩn thỉu không? Nó thông minh như vậy, rõ ràng là có thể hiểu lời người nói.
Sao lại có vấn đề về đầu óc được? Đúng đấy, đầu óc ông mới có vấn đề ấy. Cả nhà ông đều có vấn đề. Sao đứa trẻ này lại phản ứng như vậy? Chẳng lẽ nó cũng nghe thấy tiếng lòng của Nguyên Bảo? Này em, có phải em nghe thấy gì rồi không? Thì ơi, thì cứ để ý đến thằng nhóc câm này làm gì? Chúng ta còn phải nhanh chóng thắng tiền để cứu em trai nữa. Cũng phải, chuyện chính vẫn quan trọng hơn chuyện thằng bé này. Để lát nữa nói sau. Đi thôi, chúng ta cố gắng tối nay thắng được tiền để cứu em trai. Này em tự đi chơi đi. Người mới à, muốn chơi gì? Các anh ơi, em cũng không biết chơi lắm. Cứ chơi một ván tài xỉu đi. Được. Không ai được đứng phía sau, nhắc nhở đấy nhé. Đi thôi. Đây là em gái tôi. Nó không đứng cùng tôi. Nó sợ lắm. Các đại ca cứ yên tâm, nó chỉ đứng đây thôi, không nói nửa lời nào cả, cũng không nhắc nhở gì tôi đâu. Mọi người cứ giám sát nhé. Được thôi. Nếu để tao bắt gặp chúng mày gian lận một lần, liệu cái tay mày? Đại ca cứ yên tâm, chúng tôi sẽ không bao giờ làm thế. Lát nữa em nghĩ ai sẽ thắng? Cứ nghĩ trong lòng, thật lòng là được. Không cần nói ra, cũng không cần nhắc chị, biết chưa? Yêu cầu của tiểu thư thật kỳ lạ, nhưng vẫn cứ làm theo thôi. Ai bảo chị ấy xinh đẹp, tốt bụng, lại còn được tôi yêu thích nữa chứ. Lớn hay nhỏ? Con xúc xắc này có số 4, 5, 6. Ván này phải đặt lớn rồi, tuyệt quá. Không hổ là Nguyên Bảo, thế mà cũng nhìn ra được. Xem ra chúng ta tìm được em trai, có hy vọng rồi. Tôi đặt xỉu. Xin lỗi nhé, ván này là tài. Tôi thua rồi. Cầm lấy đi. Xem ra đại tiểu thư cái gì cũng giỏi, nhưng vận đỏ đen lại không tốt lắm. Không phải, chị cả bị sao vậy? Sao chị ấy lại không đánh theo ý của Nguyên Bảo chứ? Có lẽ là chị ấy có chiến lược riêng của mình đấy. Để chúng ta xem tiếp xem sao. Sảng khoái, còn đánh tiếp không? Đánh chứ. Sao lại không đánh? Tôi phải thắng lại tất cả những gì vừa thua. Không nhìn nhầm đâu, đây đúng là một con mồi béo bở có thể chặt đẹp một vố lớn đây. Được thôi, cô còn muốn chơi gì nữa không? Chúng ta tiếp tục chơi lớn nhỏ đi. Lớn, nhỏ, nhỏ. Nhỏ. Cô lại thua rồi. Số tiền này là của tôi hết rồi nhé. Không đúng mà. Sao lại thua sạch thế này chứ? Chị cả, thì xem có phải là đã xảy ra vấn đề gì không? Không nghe thấy tiếng lòng của Nguyên Bảo nữa à? Chúng ta đi nhắc nhở cô ấy chút đi. Đi thôi. Sòng bạc cũng như chiến trường, không cho phép kẻ lạ làm phiền. Đi đi, đi đi. Sao lại thua nữa rồi? Mặc kệ đi, mặc kệ đi. Tôi tất tay. Có ai dám theo không? Cô thực sự muốn đánh cược sao? Đây là tất tay đấy. Không ai dám sao? Thôi bỏ đi, chán thật đấy. Không chơi nữa. Tôi cược với cô. Anh cược với tôi sao? Cược gì đây? Cược bức tượng Phật đó. Thứ đó thì đáng bao nhiêu tiền chứ?
Bên trong nó là vàng ròng đấy. Vàng ròng sao? Tôi đợi chính là thứ này. Được thôi, vậy chúng ta vẫn chơi trò lớn nhỏ nhé. Tùy cô định đoạt. Đại tiểu thư đúng là không có vận may cờ bạc gì cả. Lần này lại là lớn, chắc cô ta lại đoán nhỏ rồi. Lớn hay nhỏ đây? Tôi không dám nhìn nữa. Đó là tất cả số tiền chúng ta còn lại. Chị. Tôi hiểu rồi. Thì cả trước đây là giả vờ ngây thơ để lừa người khác, đúng vậy. Nếu chị ấy không thua vài ván, để đối phương nghĩ rằng chị ấy là một con gà béo, thì họ làm sao có thể sẵn lòng đặt cược số tiền lớn với chị ấy chứ? Sao anh cứ không mở bát ra vậy? Có phải vì tôi đã đoán đúng không? Không được. Sao lại thế? Đã chơi thì phải chịu. Mở đi. Cẩn thận. Đây là cái mà anh nói, đã chơi thì phải chịu. Không sai. Tất cả những ai vào sòng bạc của tôi, từ trước đến nay chỉ có chịu thua thôi. Không ai có thể từ chỗ tôi thắng tiền đi được. Các người cũng không ngoại lệ. Đây vẫn là một sòng bạc đen. Chắc hẳn đã lấy mạng không ít người rồi. Lát nữa khi Nguyên Bảo ra tay, không cần phải kiêng dè gì cả. Còn cả kẻ ăn cây táo rào cây sung, thằng nhóc đó lột da rồi ném đi cho cẩu đi. Đừng hòng. Không sao chứ, các người lo cho chính mình trước đi. Tất cả xông lên cho ta. Mấy người làm cái gì vậy? Xông lên cho ta. Đại ca, chúng tôi không cử động được. Được, mạnh thật. Giờ thì đến lượt các ngươi phải lo lắng rồi nhỉ? Lũ phế vật. May mà ta vẫn còn một chiêu bài. Là hổ, chạy mau. Là hổ, chạy mau. Bảo bối của ta đã bị nhốt trong lồng này 3 ngày 3 đêm rồi. Giờ chính là lúc nó đói nhất. Hãy để các ngươi làm mồi cho nó. Ăn mừng đi. Nguyên Bảo đã lâu rồi không ăn vàng. Những tên lính quèn này có lẽ vẫn có thể kiểm soát được, nhưng con hổ lớn như vậy thì sao? Nguyên Bảo, lát nữa chị sẽ đánh lạc hướng nó. Em đưa Ninh Tranh và mọi người chạy đi. Nguyên Bảo. Hổ con, ngươi mấy tuổi rồi? Ba mẹ ngươi đâu? Không biết tự lượng sức mình. Con hổ này rất nóng tính. Tao đã nhốt nó lại, dạy dỗ ngày đêm, mới thuần hóa được nó đấy. Mà mày còn muốn nói chuyện với nó à? Đợi bị nó xé xác đi. Mày mới có 3 tuổi thôi. Chính là gã này đã bắt cóc mày khỏi vòng tay bố mẹ. Hắn còn thường xuyên đánh mày, đại ca. Sao con hổ đó trông như thật sự hiểu được con bé đang nói gì vậy? Mày bị mất trí à? Cứ tưởng cô ta là tiên nữ thật đấy à? Đợi đến khi con ổ đó mất hết kiên nhẫn, cũng là lúc cô ta đến ngày giỗ đầu. Yên tâm đi, ta sẽ lo liệu hậu sự cho ngươi. Bây giờ hãy đi xử lý những kẻ đã tước đoạt tự do của ngươi đi. Đại ca, không ổn rồi. Sao con hổ này trông như đang lao về phía chúng ta thật vậy? Sao có thể chứ? Ta đã thuần phục nó từ lâu rồi. Cuối cùng cũng giải quyết xong hết rồi. Làm tốt lắm.
Lát nữa thì sẽ đưa em đến khu bảo tồn. Sau này phải cẩn thận, đừng để con người phát hiện ra nữa. Nguyên Bảo, em không sao đâu tiểu thư, chỉ là vừa rồi dùng quá nhiều pháp lực nên hơi yếu sức một chút. Chị, em nhớ ông chủ đó từng nói bức tượng Phật đó là vàng rồng. Nguyên Bảo, thử xem. Sao tôi lại có cảm giác nhận ra hơi thở của em út nhà họ Ninh nhỉ? Hơi thở này sao lại phát ra từ chỗ tên nô lệ câm nhỏ bé này chứ? Cái gì? Chẳng lẽ tên nhóc câm này chính là em trai của chúng ta? Nghĩ lại thì lúc trước chính là đầu óc ngươi mới có vấn đề ấy. Cả nhà ngươi đều có vấn đề về đầu óc. Chỉ có người nhà họ Ninh thực thụ mới có thể nghe thấy tiếng lòng của Nguyên Bảo. Nếu thằng bé câm này cũng nghe thấy được thì chắc chắn nó chính là em trai. Cậu bé, em nói thật với chị đi, có phải lúc nào em cũng nghe thấy một giọng nói rất đặc biệt không? Thì ơi, nó đâu có nói được đâu. Phải, rõ ràng chẳng có ai mở miệng, nhưng em vẫn nghe thấy có tiếng người nói. Em trai, cuối cùng chúng ta cũng tìm thấy em rồi. Từ hôm nay trở đi, em đã có gia đình rồi. Gia đình là gì à? Có ngọt hơn kẹo không? Tất nhiên rồi. Gia đình chính là những người sẽ luôn bảo vệ em, yêu thương em và cho em ăn kẹo. Đúng vậy, chúng ta đều là gia đình của em. Gầy quá đi mất. Cái cánh tay này nhỏ xíu, nhìn chẳng khác nào que diêm cả. Trước khi gặp chúng ta, nó cũng không biết đã chịu bao nhiêu khổ cực. Nhưng em thấy em trai, rõ ràng là biết nói mà. Sao những người trước đây lại gọi em ấy là tiểu câm chứ? Nó ở trong sòng bạc này, bị nuôi lớn như một nô lệ. Mỗi ngày đều nhìn thấy những thứ không nên thấy để sống sót. Đương nhiên phải giả câm giả điếc. Dù sao thì chỉ có người câm mới là tuyệt đối an toàn, sẽ không tiết lộ bất kỳ bí mật nào. Vậy trước đó, em ấy đã lên tiếng nhắc nhở chúng ta chạy trốn, chẳng phải đã mạo hiểm tính mạng sao? Nếu hôm nay không có chúng ta ở đây, e rằng thằng bé đã mất mạng rồi. Đi thôi, chúng ta về nhà. Đã đến lúc tính toán rõ ràng mọi chuyện. Các người cuối cùng cũng về rồi. Đi ra ngoài cũng không nói một tiếng, tôi lo muốn chết. Đứa bé này là ai vậy? Mặt vàng như nghệ, gầy gò ốm yếu. Sợ là tên ăn mày nào đó chăng? Đi đi, đi đi. Ở đây không có đồ ăn đâu. Em ấy không phải ăn mày. Em ấy là em trai ruột của tôi, Ninh Viễn thật sự. Tiểu Ngọc, con đang nói gì vậy? Em trai ruột của con sao lại có thể là một kẻ hôi hám thế này? Chúng tôi đã tìm đến bệnh viện hàng đầu thành phố để làm xét nghiệm ADN rồi. Mở mắt bà ra mà nhìn xem. Trên đó viết gì? Cái này, sao lại thế này? Chẳng lẽ năm đó y tá đã bế nhầm con sao? Dù sao thì chuyện mình tráo đổi đứa trẻ năm đó cũng không để lại bất cứ bằng chứng nào. Hiện tại chỉ cần mình không để lộ sơ hở thì không ai có thể nghi ngờ mình cả. Cô nhìn kỹ lại đi. Rốt cuộc đó là kết quả xét nghiệm ADN của ai với ai? Đây là... Đúng vậy. Đây là bản giám định ADN của bà và kẻ mạo danh đó.
Trên đó cho thấy hai người có độ tương đồng huyết thống lên tới 99%. Đúng là mẹ con ruột thịt, không thể chối cãi. Vậy tôi muốn hỏi bà, trên đời này làm gì có chuyện trùng hợp đến thế? Thiếu gia nhà họ Ninh chúng tôi lại vừa vặn bị bế nhầm với con trai bà. Chuyện này, trừ khi là bà cố tình tráo con, để con trai bà được hưởng tất cả những gì đáng lẽ thuộc về em trai tôi. Đó chỉ là suy đoán của các người thôi. Các người nói là tôi tráo con, thì có bằng chứng không? Hà Liên Cầm, lão già này không lẽ lại định giống lần trước bao che cho mụ yêu tinh này rồi mắng đại tiểu thư sao? Đúng là có gì ghẻ thì có ba ghẻ thật mà. Lão gia, cuối cùng mình cũng về rồi. Ông đánh tôi, đánh chính là cái loại khốn như mày đấy. Mấy ngày nay tôi đã đến bệnh viện nơi Tĩnh Nhàn sinh Viễn Nhi. Một y tá già ở đó đã nói với tôi rằng ca sinh đó của Tĩnh Nhàn đáng lẽ là do bà ấy đỡ đẻ, nhưng đêm đó thiếu người. Một y tá trẻ đã xung phong đến giúp. Bà ấy đã để y tá đó vào thay. Kết quả là cô ta vào đó chưa được bao lâu, Tĩnh Nhàn liền xảy ra chuyện. Tôi hỏi họ, cô y tá đó tên là gì? Nó bảo hình như tên là Hà Liên Cầm. Mẹ, không phải đâu, không phải tôi, không phải mày. Tao nhớ, lúc Tĩnh Nhàn mang thai Viễn Nhi, sức khỏe vẫn rất tốt. Vậy mà lúc sinh lại đột ngột khó sinh. Thì ra là do mày giở trò. Cô hại các con tôi. Từ đó không có mẹ. Con trai út của tôi còn phải lưu lạc nhiều năm như vậy. Dù tôi có nghiền xương cô thành tro, cũng không hả giận được tôi. Dù vậy, ít nhất tôi cũng đã thay anh chăm sóc con cái anh nhiều năm như vậy. Không có công lao cũng có khổ lao. Cô chăm sóc. Cô đã lấy điểm thi đại học của Tiểu Tranh đánh tráo cho cháu mình. Bà ta đã biến một sinh viên ưu tú của trường y thành một kẻ lông bông suốt ngày ăn chơi, lại còn biến Tiểu Giao thành kẻ mù quáng vì tình. Suýt chút nữa thì gả cho tên khốn đó. Bà đã chăm sóc họ như vậy sao? Không. Cô ta nói bậy. Em không có. Những lời này bà hãy để dành nói với cảnh sát đi. Đồng chí này, có người tố cáo cô liên quan đến tội cố ý sát nhân và gian lận thi cử. Mời cô đi cùng chúng tôi một chuyến. Cái gì? Cái gì? Buông tôi ra, tôi bị oan mà. Tôi còn một đứa con tôi không thể không có người chăm sóc được. Các đồng chí cảnh sát ơi, có ai hay không chúng tôi sẽ tự điều tra. Nhưng nếu cô còn cố tình chống cự, chúng tôi sẽ khép cô vào tội chống người thi hành công vụ. Đến lúc đó chỉ có bị tuyên án nặng hơn thôi. Ninh Ngọc, cô làm vậy có cần thiết không? Không sao, cứ để bà ta nói hết đi. Mẹ cô đã chết rồi, em trai cô cũng đã tìm lại được rồi còn gì. Cô cứ nhất quyết phải tống tôi vào tù thì có ý nghĩa gì chứ? Chuyện năm đó các người không thể tìm ra bằng chứng đâu. Còn về chuyện điểm thi đại học, cũng chẳng có điều luật nào có thể kết án nặng tôi được cả. Cùng lắm tôi chỉ bị bắt vào điều tra một thời gian rồi sẽ được thả ra thôi. Việc gì phải làm khó tôi chứ? Bà tưởng tôi báo cảnh sát là để họ trị tội bà sao? Tôi chỉ là muốn khi bà gặp quả báo đừng có chết ở nhà họ Ninh. Tôi thấy xui xẻo lắm. Cô có ý gì? Bớt giở trò thần hồn nát thần tính ở đây đi. Tôi không tin mấy thứ đó đâu. Các đồng chí cảnh sát, vất vả cho các anh đưa bà ấy đi rồi. Cuối cùng mọi chuyện cũng đã tạm ổn. Chỉ tiếc là mụ già đó làm bao nhiêu chuyện ác, vậy mà chỉ bị tống vào tù. Hình phạt này nhẹ quá rồi. Hình phạt dành cho bà ta không chỉ dừng lại ở đó đâu. Thành thật chút đi, vào trong. Đúng là đồ mất trí. Cứ khăng khăng tống ta vào đây làm gì chứ? Còn nói cái gì mà quả báo? Nó tưởng mình là thần thánh giáng trần chắc. Tiếng gì thế? Chuột. Chuột. Nó đã làm bao nhiêu chuyện ác với đại tiểu thư và nhà họ Ninh thì sao tôi có thể tha cho nó được? Hãy để nó nếm thử cảm giác bị 1000 con chuột gặm nhấm đến chết đi. Không hổ danh là cô. Đúng. Hình phạt này mới gọi là thích đáng chứ. Con nhóc này cũng có vài phần phong thái chinh chiến trên thương trường của tôi ngày xưa đấy. Mẹ ơi, Nguyên Bảo đã báo thù cho mẹ rồi. Đứa suối vàng mẹ cũng có thể an nghỉ rồi. Nhưng bà ta cũng đáng đời thôi. Ai bảo bà ta không những hại chết mẹ ruột của đại tiểu thư, mà còn để em trai ruột của cô ấy phải lưu lạc bên ngoài bao nhiêu năm. Nhìn đứa trẻ bị hành hạ ra nông nỗi nào rồi kìa. Đi. Tiểu Ngọc, ý con là cậu ấy chính là Tiểu Viễn thật sự sao? Con nói là cậu bé này là Tiểu Viễn sao? Tiểu Viễn,
Ba đây mà con. Đứa bé này phải lưu lạc bên ngoài. Đều là lỗi của tôi. Nó không thân với tôi cũng là chuyện bình thường. Cho ba. Đương nhiên, gia đình chính là người sẽ mãi mãi bảo vệ em, yêu em. Và còn cho em kẹo nữa. Cho ba kẹo. Chúng ta là người một nhà. Thật tốt. Gia đình đại tiểu thư cuối cùng cũng đoàn tụ rồi. Thật mừng cho chị ấy. Đưa tay đây. Thì cho em kẹo rồi. Bây giờ Nguyên Bảo cũng là người nhà của chúng ta. Đúng vậy. Tất cả những điều này đều là nhờ Nguyên Bảo. Nguyên Bảo chính là người nhà của chúng ta. Nhưng em thích một loại kẹo khác hơn. Kẹo gì? Đồ mê tiền. Nguyên Bảo, Học viện Y Quốc gia vừa mới cấp học bổng cho anh. Em thích gì nào, anh mua cho em. Không, em vừa trúng tuyển trở thành nghệ sĩ múa chính của đoàn ca múa quốc gia rồi. Từ giờ mỗi tháng lương của em cũng khá lắm đấy. Để em mua cho anh thì hơn, để anh mua cho em thì hơn. Hai đứa vẫn còn nhỏ quá. Làm gì có tiền mà mua cái này. Để ba đi, con sẽ mua. Đừng tranh với tôi. Chào cô, tôi đến lấy thỏi vàng đã đặt hôm qua. Được thôi, cô đợi một lát. Thỏi vàng? Đang nói tôi sao? Lớn thế này, phải tốn bao nhiêu tiền đây? Sau khi tiền gỗ thức khai thác mỏ hôm qua được chuyển vào tài khoản của chị, thì đến tiệm vàng đặt trước cái này cho em, xem có thích không nào. Vẫn là tiểu thư đối với em là tốt nhất. Em muốn được ở bên tiểu thư cả đời. Tất nhiên rồi, Thị và Nguyên Bảo nhất định sẽ ở bên nhau cả đời. Túi của tôi. Đứng lại. Ở đây có camera không? Đứng lại, đứng lại. Anh không sao chứ? Cảm ơn. Không có gì. Ồ không, ý tôi là không có gì. Vậy thì làm ơn trả lại túi cho tôi. Cái đó, xin hỏi có thể cho tôi biết tên của cô không? Ý tôi là tôi có thể làm quen với cô không? Anh ơi, nếu em không nhìn nhầm thì anh ta chính là Trần Tuấn Sinh từng lên báo phải không? Anh ấy chính là một trong những người đầu tiên làm thương mại quốc tế ở nước ta đấy. Tương lai sẽ là đại gia thương trường đó. Hơn nữa trong anh ta có vẻ như đang có ý với chị cả. Tôi rất cảm ơn anh đã giúp tôi lấy lại túi xách. Nhưng chúng ta chỉ là người dân qua đường. Tốt nhất là không cần làm quen đâu. Chị, sao chị không nói cho anh ấy tên của chị chứ? Cứ làm quen với nhau đi. Đúng là vết sẹo chưa lành đã quên đau. Mới tỉnh táo được bao lâu chứ? Cái bệnh lụy tình lại tái phát rồi. Không phải, đâu có giống nhau. Cái anh Trần Tuấn Sinh đó vừa đẹp trai lại vừa giàu có, học vấn còn cao, thì làm quen với anh ta cũng đâu có thiệt thòi gì. Hơn nữa, nếu như chúng ta đang sống trong một câu chuyện thì chị chính là nữ chính. Vậy là mọi sóng gió đều đã lắng xuống. Nam chính cũng nên xuất hiện để có một cuộc sống hạnh phúc viên mãn bên chị rồi, đúng không Nguyên Bảo? Sao Nguyên Bảo không nói gì vậy? Chẳng lẽ tên Trần Tuấn Sinh này có vấn đề gì sao? Tại cái miệng hại cái thân, vội vàng làm gì không biết. Tên Trần Tuấn Sinh này không xuất hiện nhiều trong sách, chỉ được nhắc đến sơ qua vài nét, nhưng có vẻ chẳng có vấn đề gì cả. Anh ta không có nhiều phụ nữ bên cạnh, sự nghiệp cũng luôn phát triển, tuổi già lại càng chuyên tâm làm từ thiện. Đúng vậy, là một người đáng để tin cậy. Nghe thấy chưa? Đây là sự lựa chọn kỹ càng của Nguyên Bảo đấy. Người ta vẫn đang đợi chị ở đó. Đừng để anh ấy đợi lâu. Đi nhanh đi. Nguyên Bảo, em cũng muốn chị đi sao? Đây là một người đàn ông tốt, cũng xứng đáng với tiểu thư. Nhưng tại sao tôi lại vẫn còn miễn cưỡng như vậy? Tiểu thư, thì đi đi. Trong cái kết của câu chuyện, nữ chính luôn cần một nam chính. Tôi không thể cản trở tiểu thư có được hạnh phúc chứ. Được, vậy chị đi đây. Tuyệt quá. Đại tỷ cuối cùng cũng có một cái kết tốt đẹp.
Không được. Tiểu thư đâu rồi? Không phải đã đi tìm người đàn ông đó rồi chứ? Thì ở đây này. Xem sau này em còn dám khẩu xà tâm Phật với chị nữa không? Sao tiểu thư lại biết tôi khẩu xà tâm Phật? Chẳng lẽ chị ấy luôn nghe được tiếng lòng của tôi sao? Đúng vậy, nếu không phải vì thế thì sao tôi có thể vạch trần tên tra nam giả mạo đó? Gia đình họ nên làm sao có thể cải tử hoàn sinh? Đây đều là công lao của em. Đã là đại tiểu thư có thể nghe thấy tiếng lòng của em, vậy chắc hẳn cũng biết Trần Tuấn Sinh đó là một người đàn ông tốt. Tại sao chị không đi tìm anh ta? Đợi mọi sóng gió qua đi rồi mới xuất hiện thì tính là nam chính gì chứ? Hơn nữa, ai bảo nữ chính nhất định phải cần một nam chính cơ chứ? Kịch bản của chị thì tự quyết định. Chúng ta về nhà thôi. Không ngờ vẫn còn con người thoát khỏi sự mê hoặc của ta. Nếu ta nhìn không nhầm, thứ bên cạnh cô ta là Tỳ Hưu. Thì là một con người nhỏ bé mà lại có thể thuần hóa được Tỳ Hưu. Cô thật sự khiến tôi càng lúc càng thấy hứng thú rồi đấy. Ninh Ngọc, chúng ta còn nhiều thời gian mà.